This season is bubbling up. Team Flash and Black Arts coming to blows now. Mohamed Ibrahim being called out by Josh Perwin. The stewards reviewed the footage and decided to give him penalties in not just race 1, but in race 2 as well. As we approached the corner, I went to the right of him on the inside, and then he moved over a little bit. It was still enough to put me off because he suddenly moved in front of me, and then because of that, kind of ruined any chance I had of getting the win. At the start of race 2, I was heading to turn 1, and I could see this flash car in my mirrors basically forget to brake. And when I went wide, I gave him the space and still managed to drive straight through and hit my car. Josh Perwin is a driver that we commonly refer to as the iRacing master. He does well at the mystery circuit. Will you be able to be doing it again tonight in the mystery circuit? To be honest, I think Ibrahim has a clear pace advantage, but I think I've got an advantage basically everywhere else. Bannister finished 3rd in the first race, but he finished 13th in the second. I mean, bit of bad luck, but apart from that, it's been pretty good. Constantly been trying to hype up. I know how good he is in real life. Love his work, love his attitude, love what he brings to the game. After round 5, with all of the penalty points applied, Miko Nasi eventually inherited his first win of the season. My own performance has been a little bit up and down occasionally. Managed to now win a round in each of the championships. Hopefully a few more wins this season as well. We're heading to another mystery circuit. Alex, I haven't got a clue. He's probably going to get them riding bicycles. This mystery track is going to be different from Charlotte. We've got 3 rounds to go. Then after that will be Monza, where we have the Lotus 49 debuting for the first time. We'll end the season at Silverstone, another classic circuit. Our plan for the next 3 rounds is to try and just be as fast as possible, try and capitalize on any mistakes from our competitors. Strategy is always the same, just keep it clean, keep it on the track. I have a feeling that I will be able to perform very well throughout the next 3 rounds. I think the plans is to be to do more testing. Familiarizing ourselves with the track. Probably be putting in a few hours every day. It's going to be a challenge because we'll have to keep on adapting to a different setting and different track and the different car. Probably most afraid of the classic Formula 1 cars around Monza. Not knowing what to expect for the Lotus 49 round. Definitely most afraid of the Silverstone round. I think double points really have a massive impact on the championship, obviously. I'm not really afraid of any of the rounds in particular. Hopefully bring the field a bit closer. It's going to be very challenging. Qualifying is not going to be so important, and it's going to be more about racecraft, so that's going to be a little bit different. Vâng, và chào mừng quý vị và các bạn đã đến với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa 2. Đây là giải đấu quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Sau 2 tuần tạm nghỉ giữa mùa giải thì hôm nay chúng ta cùng trở lại với chặng đua thứ 6 trong khuôn khổ 8 chặng đua của mùa giải lần này. Ở chặng 6 chúng ta sẽ đua tại trường đua bí ẩn cùng với thể thức xe đua bánh trần IR01 trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới. Lần đầu tiên xuất hiện tại One Championship. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG, cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam VRESA và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Tôi là Thế Hiện đến từ SUM sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. Và trên màn hình của quý vị và các bạn là những khuôn mặt thân quen. Bình luận viên Cosworth, our season 2 E1 championship winner. And Daniel, tonight, to make it even more exciting, we're going to race yet director another Alex mystery Young. circuit. Now, Alex, this is the second mystery circuit that we've been to this season. And I know I'm going to ask you, and you're not going to give it away, but last time round, we went to a roval. Just give us a hint. Is this going to be fast? Is it going to be slow? Cách đây Is it một going to be vòng a của chúng street ta circuit? thì các tay đua đã có 2 cuộc đua rất kịch tính ở tại trường đua Spa-Francorchamps tại nước Bỉ và có rất nhiều diễn biến kịch tính đã xảy ra và điều này khiến có rất nhiều sự xáo trộn trong cuộc đua tại chặng 6 ngày hôm nay. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đến với
Bảng xếp hạng của các tay đua trong vòng đua trong chặng đua thứ 5. But then after round 2, it was the Indian of Mohammad Ibrahim who then chúng ta có thể thấy ở đây là các điểm số của các tay đua sau vòng 1 và vòng 2. Hiện tại ở bảng xếp hạng của chức vô địch các tay đua thì chúng ta có Mohammad Ibrahim là 106 điểm, 152 điểm thưa quý vị và các bạn ở từng vòng. Và đến vòng 5 thì Mohammad Ibrahim đã có cho mình 192 điểm. Ở vị trí thứ hai là tay đua Josh Pervian 180 điểm. Ở vị trí thứ ba là 136 điểm đến từ Muhammad Ali. Ở phần hạng đồng đội thì chúng ta hiện tại đang có Team Flash đang ở vị trí đầu tiên với 328 điểm. Ở vị trí thứ hai là Black Art Racing với 285 điểm. Và ở vị trí thứ ba là Safe House Racing với 218 điểm. So, Alex, we just saw the championship standings there. That's after the 5 rounds we've had so far. Và sau 5 vòng chúng ta có thì I mean, there's only 12 points between them. We know that in E1 Championship, it's rất nhiều diễn biến đã diễn ra ở trên trận đua. It's a two-way fight to the end. Yeah, I mean we've always seen close racing in all our different vẫn còn rất nhiều diễn biến để có thể nói được rằng ai sẽ là người mang lại đủ tiềm năng để có thể cạnh tranh được cho chức vô địch. But and yeah, I would say, while Alif and Nakib there in third and fourth, I bet they're going to get to the last round and still have a mathematical chance of winning the championship. It looks like it's going to be a two-horse fight at the moment because there is a bit of a gap, bit of daylight between Josh and Alif in third. Well, with all the Joker formats, we have a mathematical chance is all they really need to win a championship. So anything can happen. That's really exciting. But on the point of Mohammad Ibrahim, I'm going to throw this your way. I mean, he's had a crazy streak of pole positions. In fact, he has the record for most consecutive pole positions in E1 Championship history. Is this something that he's going to continue for the last 3 rounds? Yeah, you'll be hard pressed to actually bet against the guy. Và cùng đến với bình luận viên Amos của chúng ta ngày hôm nay. Rất tiếc khi bình luận viên Corkill không xuất hiện. And you would not bet against him to claim a 16th pole position in E1 in a row. So we'll have to wait and see. But tính theo bảng xếp hạng thì cuộc đua cạnh tranh cho xếp hạng đồng đội, chúng ta có thể thấy là team Black Art Racing ngay ở sau Flash 328 điểm và 285 điểm. Và đối với hãy cùng đến với những diễn biến của vòng 5 của chặng 5 cuộc đua tại Spa-Francorchamps. Cuộc đua đầu tiên, cuộc đua Sprint Race. Mohammad Ibrahim và Luck Bannister. Di chuyển qua bus stop chicane của trận đua Spa. Pha bảo vệ giữa Ibrahim và Luck Bannister. Ở Dre Heights, cuộc đua chính thức Feature Race, chúng ta có vạch xuất phát đảo ngược khi những tay đua như Dominic An, Aaron Lim, Brady An được đưa lên đầu vị trí xuất phát. Và chúng ta có double win là diễn biến dành ở tại Spa cho tay đua Mohammad Ibrahim. Tuy nhiên, sau những gì anh đã thể hiện ở cả hai vòng đua thì Mohammad đã chịu phạt đối với các đến từ ban tổ chức cuộc đua. Và chúng ta có kết quả chính thức rằng Mohammad Ibrahim sau cả 3 vòng đua thì anh đang xếp ở vị trí thứ 3 và Mikonashi là tay đua có điểm số cao nhất. Josh ở vị trí thứ 2.
Và bây giờ các bình luận viên đang bình luận tiếp về giải đua Muhammad Ibrahim. Diễn biến của Ibrahim ở trên trận đua, một pha va chạm với Josh Pervian ở vòng đua đầu tiên. Các bạn có thể thấy Muhammad Ibrahim cố tình di chuyển và không rẽ phải như các tay đua khác để gây va chạm trực tiếp lên xe của Josh Pervian. Ở đây thì Muhammad Ibrahim đã đưa bánh xe lên lề của khúc cua La Source, khiến anh mất điều khiển. Và ở đây là ở cuộc đua thứ hai thì chúng ta thấy một pha chuyển làn khá là vi phạm luật đua khi 2 lần liên tiếp Muhammad Ibrahim chuyển làn, cố gắng không cho tay đua ngay phía sau đó là Luke Bannister vượt lên. Các bạn có thể thấy đây là lần đầu tiên chuyển làn và lần thứ hai chuyển làn 2 lần liên tiếp. Cố gắng tỏ ra là anh không cho phép tay đua ở phía sau của đội đua Black Art vượt lên. Okay, so we saw Inigo and Anton get a qualifying penalty with qualifying ban earlier on in the season. So basically, if you get every time you do something wrong, you get 2 penalty points. If it's very bad, you might get 3 or 4. Và bây giờ chúng ta đang nói về 6 penalty points in a 3 race period, you get a qualifying ban for the next race. So vi phạm Muhammad Ibrahim with those 2 incidents are now up to 5. Luật đua và bị áp dụng cơ chế penalty, đó là trong vòng 3 cuộc đua liên tiếp. Nếu như các tay đua vi phạm liên tục các luật lệ ở trên trận đua khiến cho mình bị trừ quá 6 điểm trong 3 cuộc đua liên tiếp, thì cuộc đua thứ 4 anh sẽ bị loại ra khỏi vòng đua phân hạng. Và chúng ta hãy cùng chờ xem nếu như Muhammad Ibrahim xảy ra sự cố và khiến cho bản thân phải nhận án penalty đến từ ban tổ chức của cuộc đua, thì chắc chắn một điều rõ ràng rằng cái số điểm penalty nó không chỉ là 1, và chắc chắn anh sẽ vượt lên trên 6 điểm trong 3 vòng đua liên tiếp, và điều đó dẫn tới việc cuộc đua tiếp theo ở vòng 7 Monza trên chiếc xe Lotus 49 anh sẽ có khả năng rất cao bị mất đi quyền tham gia vòng đua phân hạng. Và như vậy chúng ta có thể thấy ở trên màn hình vừa rồi là điểm số của các tay đua ở trong giải vô địch cá nhân. Muhammad Ibrahim xếp ở vị trí đầu tiên với 192 điểm. Kế ngay sau đó là Josh Pervian với 180 điểm và Alif Muhammad 136 điểm. Tiếp theo đó ở vị trí thứ 4 chúng ta có Nakif Atlan đến từ đội đua Straight Up với 115 điểm và Miko Nassir cùng Kaminchin 112 điểm. Cùng quay lại với Race Girl Amanda Andrea. Cô sẽ là hướng dẫn viên cho chúng ta chi tiết về vòng đua bí ẩn trong chặng 6 ngày hôm nay. Hãy cùng chờ xem. Chi tiết về trường đua của ngày hôm nay có áp dụng thể thức Joker. Và như vậy thưa quý vị và các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đua tại trường đua Le Mans, tọa lạc tại Pays de la Loire, tại nước Pháp, trên thể thức chiếc xe bánh trần Dallara IR01 như thường lệ. Và trường đua Le Mans hay còn có tên là Circuit de la Charte có độ dài 13,6 km với tổng khúc cua đó là 31 khúc cua. Thành tích tốt nhất mà kỷ lục thế giới, hay gọi là thành tích tốt nhất mà các tay đua ở ngoài thực tế thực hiện tại trường đua này, đó là 3 phút 17 giây 297 do tay đua Mike Conway thuộc đội đua Toyota Gazoo Racing trên chiếc xe thể thức LMP1 lập ra vào năm 2019.
Độ khó của trường đua này được đánh giá là 5 trên 10. Quý vị và các bạn. Tuần này chúng ta vẫn sử dụng chiếc xe chủ yếu đó là Dallara IR01 với khối động cơ 3.0 lít V10 hút khí tự nhiên, mang lại cho chiếc xe đến 900 mã lực và tốc độ tối đa mà tôi chắc chắn rằng các tay đua có thể đạt được ở trên những đoạn thẳng của đường đua Le Mans, đó là 346 km/h. Và bởi vì hôm nay là vòng đua có áp dụng thể thức Joker format, cho nên chúng ta sẽ thấy rằng 10 phút qualifying sẽ không có áp dụng để quy định vị trí xuất phát của các tay đua, mà đó sẽ là phần đổi ngược của tất cả các tay đua có điểm tính tới tại thời điểm hiện tại. Điều đó đồng nghĩa rằng các tay đua ở xếp cuối sẽ được xếp lên đầu. Bên cạnh đó, ở hai cuộc đua chính thức đó là Sprint Race và Feature Race, thay vì 15 phút và 30 phút thì sẽ được chuyển qua 20 phút và 20 phút cho tất cả các tay đua, cho tất cả các cuộc đua với thể thức là Restart Reverse. Vâng, và cùng đến với giải thưởng của mùa 2 lần này, tổng giá trị giải thưởng sẽ là 16.000 đô la Mỹ cho cả hai danh hiệu, đó là danh hiệu cá nhân và danh hiệu đồng đội. Cả hai danh hiệu đều áp dụng thể thức là 4.000 đô la cho tay đua hoặc đội đua về nhất, 2.000 đô la cho vị trí thứ hai, 1.000 đô la cho vị trí thứ ba và 500 đô la cho hai đội đua chia đều ở vị trí thứ tư và vị trí thứ 5. Vâng, và như vậy là ngày hôm nay chúng ta sẽ đua tại trường đua huyền thoại Circuit de la Sa. Và ở trường đua này rất là nổi tiếng, đã xuất hiện từ năm 1932 cho các cuộc đua sức bền, đặc biệt là những cuộc đua dài tới 12 tiếng hoặc 24 tiếng liên tục. Trung tuần tháng 6 thì các tay đua sẽ tụ tập lại tại trường đua này và mỗi đội đua có 3 tay đua sẽ liên tục đua trong 24 tiếng. Hiện tại đối với các tay đua ở trên trường đua thì chúng ta có 15 phút để làm nóng xe và làm quen với trường đua. Một chi tiết khác xin phép được cung cấp đến quý vị và các bạn, đó là bởi vì lý do cuộc đua hôm nay là cuộc đua Mystery Secret, điều này đồng nghĩa là các tay đua chỉ biết đến trường đua này cách đây 3 ngày. Các tay đua chỉ có 3 ngày để làm quen với chiếc xe cùng với trường đua Le Mans. Và đối với trường đua Le Mans này thì số lượng đường thẳng là sẽ là nơi mà chúng ta chứng kiến được những pha núp gió và những pha cạnh tranh cho những vị trí hay còn gọi là battle for position. Và chúng ta bởi vì thể thức áp dụng là Joker, cho nên vạch xuất phát chúng ta sẽ chứng kiến ở vị trí đầu tiên đó là Ivan Vantagiado, vị trí thứ hai là Melvin Tan, vị trí thứ ba là Hakim Garrido, vị trí thứ tư là Aaron Lim, vị trí thứ 5 là Arif Asmir, vị trí thứ 6 là Dominic Ang, vị trí thứ 7 là Inigo Anton, vị trí thứ 8 là Luke Bannister, vị trí thứ 9 là Joshua Thomas, vị trí thứ 10 là Kellen Chin, vị trí thứ 11 là Miko Nasser, vị trí thứ 12 là Nakib Aslan, vị trí thứ 13 là Alif Muhammad, vị trí thứ 14 là George Pervian và vị trí thứ 15 là Muhammad Ibrahim. Vậy là có vẻ như 15 tay đua đầu tiên sẽ là những tay đua có điểm in his head before he heads into race 1 and race 2, but particularly in race 1 because he's going to be starting from last. I mean, him and Josh Perlman are going to be together.
in P14 and P15, and that means they've got quite a lot of work. Vâng, và một lần nữa, chào mừng quý vị và các bạn đã đến với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ hai. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Sau 2 tuần tạm nghỉ giữa mùa giải thì hôm nay chúng ta quay trở lại với chặng đua thứ 6 trong khuôn khổ 8 chặng đua của mùa giải năm nay. Ở chặng 6, chúng ta sẽ đua tại trường đua Le Mans, hay còn có tên là Circuit de la Sa, với thể thức xe đua bánh trần IL01 trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới, lần đầu tiên xuất hiện tại E1 Championship. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG, cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Tôi là Thế Hiển, đến từ EduWeb, sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. Well, qualifying is going to be up next. It's going to be extremely exciting. I mean, just looking at that shot over there and how long those straights are, these drivers are going to be flat out for a majority of the laps, so I can't wait to see the onboards. We have all of that action coming your way very shortly after this break. Don't go anywhere. Vâng, và sau một vài phút nghỉ ngơi thì chúng ta sẽ cùng đến với vòng đua có tên là phân hạng nhưng không phân hạng. When I switched to pro mileage, I got 47% of savings. I paid $790 for it. Compared to any other insurer, the cheapest was $1,290. Pro mileage was the only one that gave me $5,000 extra value to cover, yet still cheaper. My Volvo XC40 1 year premium $6,000 over ringgit. Then I start taking pro mileage. I said, huh? 3,200 plus ringgit. Claim went through pretty fast. I got my car back pretty quickly as well. Called them about 8 o'clock in the morning. I think within 1 hour it came. Okay, here are the championship leaders and champions from round 1. Muhammad Alif, and he's joined by Muhammad Ibrahim from India, and who is leading the championship right now, and he's only 18 years old.
Up next we have the team in green. Và chúng ta hãy cùng đến với danh sách các đội đua của ngày hôm nay. Trên màn hình của quý vị và các bạn đó là hai tay đua đến từ đội đua Stratos Racing, Nakib Arslan và Dominic Ang. Tiếp theo đó là đội đua Black Group Racing với Callan Chin và một tay đua mới xuất hiện đó là Riccardo Becelli đến từ Italia. Hai tay đua đều rất trẻ. Tiếp theo đó chúng ta có đội đua đến từ Philippines, Inigo Anton và Hakim Garrido cho đội đua GT Radio Eurasia. Tiếp theo đó đối với đội đua đang cạnh tranh cho vị trí thứ 3 của chức vô địch đồng đội đó là Safe House Racing với hai tay đua là Mikko Nasir và Joshua Thomas. Một người đến từ Phần Lan và một người đến từ Australia. Cạnh tranh cho chức vô địch đó là đội đua của Black Art Racing giữa Josh Perbian và Luke Bannister. Đua Apex E-Racing với hai tay đua Arif Asmir và Freddie Yang, cả hai đều đến từ Malaysia. Ở đội đua Slipstream Motorsport chúng ta có Daniel Martin và Ivan Vantagiado. Một tay đua đến từ Malaysia và một tay đua đến từ Australia. Tiếp theo đó chúng ta có team EGG với Aaron Lim từ Malaysia và Melvin Tan đến từ và một đội đua ở trước đó nữa đó là team Flash với Muhammad Ibrahim và Alif Muhammad Hamilton. Hôm nay thời tiết ở trường đua Circuit de la Sa vòng chặng 6 của E1 Championship chúng ta có nhiệt độ là 24 độ C, độ ẩm là 60% và tốc độ gió là 14 km/h. Ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG, cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam VDSA và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsport. Battled it out in countless epic battles over the decades. Now, the epic showdown of Ford versus Ferrari in the mid-60s was even later adapted to an award-winning Amanda Andrea film. đang nổi tiếng giữa Ford và Ferrari ở những năm 60 trong những cuộc đua 24 tiếng tại trường đua Le Mans. Thank you, Amanda. Up next, we have qualifying, and all of that action is brought to you by our sponsors, Evo Club Car Insurance with Pro Mileage. Check out the website. Tôi là Thế Hiện đến từ câu lạc bộ SUM sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. Thank you, Daniel, and yeah, me and Alex are actually Và just như vậy shaking in our boots right now bởi vì because sự we vắng can't- mặt we're của kinda expecting bình luận viên an Kirk absolutely Hill, barn-shattering cho race nên yesterday at the Circuit de la Surf. What are you looking forward to, Alex? bình luận Because viên you've raced it Alex before. Yeah, well, I've had the Yo honor of và racing it Asmo twice before, so it is, you know, wasn't on at a race, so you see qualifying just about to sẽ start. tham gia bình luận cho chặng phân hạng ngày hôm nay. Như vậy là chính thức vòng đua qualify đã bắt đầu và quý vị và các bạn hãy chú ý rằng cuộc đua phân hạng ngày hôm nay không được dùng để quyết định vị trí xuất phát, bởi vì thể thức Joker format được áp dụng cho cuộc đua ngày hôm nay. He's not on track yet right now, but we'll catch him in a bit hopefully. As you watch Mohammed Ibrahim go Tuy start nhiên, his lap. 5 tay đua về đầu vẫn sẽ có cho mình điểm số lần lượt từ 5, 4, 3, 2 và 1. Và như vậy, bởi vì cái độ dài của trường đua Circuit de la Sa này là rất dài, điều đó có nghĩa rằng với 10 phút qualify, các tay đua sẽ chỉ có cho mình một vòng out lap, một vòng qualify và một vòng để dành cho những sự cố, sự sai sót của mình. Và chúng ta có thể thấy rằng trên màn hình là tay đua Muhammad Ibrahim đang di chuyển ở trên đoàn thẳng Bunsen. Muhammad Ibrahim luôn có cho mình những phong thái rất là nghiêm túc, rất là dữ dội. Chúng ta có thể thấy anh rất tập trung để thực hiện những vòng đua trên trường đua ngày hôm nay.
Now coming down to the last corner on this straight, the Busan hairpin. Và And here he goes. đây là khúc cua nổi tiếng Busan hairpin. Ngay sau đoạn thẳng Busan. Get a good exit and again another massive long straight. This right-hander here is easy flat out. It's not even Sau khúc cua này, các tay đua sẽ nhẹ nhàng đưa xe về phía bên phải để đi thẳng vào khúc cua 90 độ Indianapolis để tới với khúc cua Arnages. Vâng, Indianapolis thưa quý vị và các bạn. Sau đó sẽ là 90 độ rẽ phải. Di chuyển tới phía trước. Although it looks a bit more furrowed than normal, I'm not sure he's too happy with this lap. Now we're coming into the third sector of the track, which is the Porsche curves. This is the tight twisty bits. Và sau khúc này sẽ là khúc đường cong Porsche, hay còn gọi là Porsche Cup. Liên tiếp sau khúc cua này sẽ là những đoạn đường, những cung đường liên tục có tên là Mason Blanc, Corvette Curve, và sau khi thoát ra khỏi những khúc cua này thì chúng ta sẽ đến với Chicken Ford trước khi đi đến vạch xuất phát. Vạch xuất phát trái phải liên tục. Như vậy là Muhammad Ibrahim đã có cho mình thời gian 2 phút 55 giây 990. Như vậy chúng ta có thể thấy rằng chiếc IR01 là rất nhanh thưa quý vị và các bạn so với kỷ lục thế giới hiện tại đang có về những chiếc LMP1 ở trên trường đua Le Mans. Đó là 3 phút 13 cho đến 3 phút 14 giây. Và người đồng đội của Muhammad Ibrahim, Muhammad Alif, có cho mình thời gian đó là 2 phút 56 giây 32, chỉ chậm hơn so với Ibrahim 0.33 giây. Ngay kế ở vị trí thứ ba đó là Miko Nasir với thành tích là 2 phút 57 giây 75. Josh Pervian 2 phút 57 giây 90. Như vậy là Joshua Thomas đã bị giành ở vị trí bởi Riccardo Becelli, tay đua mới xuất hiện đến từ Ý. Đó là 2 phút 58 giây 22. Trên màn hình của chúng ta là Alif Muhammad. GT cars because we know that prototypes they don't really mount the curves at the final corner anyway, so he was doing a bit of a GT style. In fact, I think I recall correctly, we had that this year during this year's 24 Hours of Le Mans, but I'm not sure which car, which GT, but that was a cuộc đua nổi tiếng nhất được tổ chức vào trung tuần tháng 6, đó là cuộc đua 24 tiếng tại Le Mans. Thì rất nhiều đôi đua sẽ quy tụ lại ở cả hai thể thức, đó là Le Mans Prototype và xe đua GT Endurance, hay còn gọi là LMP và GTE. Năm nay, năm 2021, chúng ta chứng kiến một phần hàng mới xuất hiện, đó là Le Mans Hypercar. Những chiếc xe xuất hiện ở trên trường đua, mỗi xe 3 tay đua và đua liên tục trong vòng 24 tiếng đồng hồ. Vào những ngày cuối tuần ở trung tuần tháng 6 hàng năm. Đánh giá là một trong những giải đua sức bền có lịch sử lâu đời nhất ở trên thế giới, khi cuộc đua đầu tiên được bắt đầu vào những năm 1932 và kéo dài cho đến bây giờ. Two poles, but 6 wins and 10 podiums in that season 1 title run that he had. Và Muhammad Ibrahim, Muhammad Alif, nhà vô địch của E1 Championship mùa 1. Okay, so Perwin right now, he's on the beginning of the lap. He's just coming out of Tetra Rouge. Still a long way to go for his lap finishes. Let's see where the others are. Ibrahim still on a người đứng xếp thứ hai ở trên bảng xếp hạng. Let's see if he can improve chức vô địch tại đua, chức vô địch cá nhân tại vòng tại season 2 tại mùa giải thứ hai của E1 Championship, hiện đang xếp tại trên thứ 6 ở trên bảng xếp hạng. Như vậy là top 5 tay đua
So Alif has to buck up this lap. And look at he was Top pumping 5 his tay fist there. đua He sẽ knew có that cho was a good mình lap actually. điểm Much better than số last time out. Yeah, I really loved that lap. cho vòng đua Okay, qualifying we'll ngày hôm nay. follow Alif right now. He's in the last sector. Just a few more corners to go through the Porsche corners, curves. Ooh, he went purple in sector 4. He's gone green in Như vậy là 5 ở and sector 6. 4 của So, vòng can đua ngày this hôm be nay close thì enough? Can this be good enough Muhammad to Alif challenge là Ibrahim tay for đua pole nhanh nhất position? tính cho tới thời điểm hiện tại. Well, if he gets the final two sectors Các right, tay đua he đều could sử dụng cho definitely be on mình course to closing that gap. Remember, 5/10 is the bộ lốp average mềm, that he has so far, soft trailing compound. behind Ibrahim this season. Riêng Once chỉ he's away from trừ the 3 final tay corner, đua he đó has to là abandon that. Luckmanister, He knew that it wasn't a good lap. So, Joaquin Garrido và Daniel shame. Martin. he's got one more try at least, one more run before he could actually call it quits in qualifying. And remember, this is the Joker format that you mentioned by Alex, where the top 15 in the championship will Nhận be màn hình của chúng reversed. ta là So Kalen Chin. qualifying doesn't really Và như vậy là matter too Kalen much, Chin but it's just for the đã points, isn't it? Yeah, rất that's nhẹ right. nhàng So Caleb chiếm lấy Chin, vị trí he's thứ up 3 for lap as well. trong He's cuộc đua got ngày hôm nay. P3, so good lap by him. Let's just follow Josh Powen as well. Where is Josh in the lap? This is here. This is what sector Coming 2, up to isn't it? Yeah, Indianapolis. So Josh, Powen he's đang halfway through the ở lap. We have to follow him. He's a sector championship 2 rival, isn't của he, right now? đang đua ở Indianapolis Nice and tidy through Indianapolis. và That anh đang looks cố gắng okay. để set cho mình More corrections. That's going to cost a bit of time. Not too bad though. tất cả những Through sector on trên trường đua tính tới thời điểm hiện tại của Josh đều là màu xanh lá cây. Điều này có nghĩa là anh đang chạy ở phong độ tốt nhất của mình trừ sector 1. So here we go then, coming up to the final sector. This is where they leave the public Ở roads sector and 6 back to the anh motorsport tiếp tục nhanh hơn. facility at the De La Salle/Bugatti circuit, coming through the Porsche curves. Almost Thoát flat khỏi here sometimes actually these cars. đường Depends cùng on how Porsche the setup is. để đi We saw thẳng just vào now for khúc Ibra, he actually just Corvette left off a bit. curve. No sign of a lift from Josh I can hear as he comes out now to the Porsche cage. Không thấy có bất kỳ động thái nào để nhả chân ga ra. Đi qua khúc Ford chicane, trái phải liên tục, bóc xe sang bên trái một tí. Anh vẫn giữ xe ở trong trường đua. Và như vậy là top 5. Josh Powen đã lọt vào top 5. Một điểm dành cho tay đua đến từ đội đua Black Art Racing. Như vậy là chúng ta đã có 5 tay đua xếp vào đầu. Muhammad Ibrahim 5 điểm. Alif, Muhammad Alif 4 điểm, Kalen Chin 3 điểm, Nakib Alan 2 điểm và Josh Powen 1 điểm. Nhất của các tay đua này không được áp dụng cho việc quy định vị trí xuất phát của các tay đua. Và như vậy là chỉ còn 30 giây nữa, tất cả các tay đua sẽ phải kết thúc vòng đua phân hạng của mình. Có vẻ như Muhammad Alif sẽ hoàn thành vòng đua của mình trong 15 giây nữa hay không? This looks like a good lap here. He might just claw back the deficit between himself and Ibrahim, but he'll be told Còn 4 giây nữa thôi. If he does that, let's hope he didn't invalidate that lap. He's coming round now. Như vậy là đối với cả thành tích tốt nhất của tất cả các tay đua tại sector 3 và sector 5 thì Muhammad Alif đã không có cho mình được I think probably he's just given a bit of a pep talk by tốt nhất any of his racing khi engineers that he's talking to right now. Coming up to the Porsche chicane. Yeah, he looks a bit serene, but second place right now would not be too bad of a result, to be honest. In grand scheme of things, he still gets points. He's still consistent in qualifying. It's just that deficit he just needs to claw back, so he wouldn't feel too bummed up by it as he comes out now to the Porsche chicane. What a great job Ford chicane cho Alif now. Muhammad. Và chúng ta hãy cùng coi. Anh vượt qua sector 7. He has, yep. He has not improved that time despite setting 2 purple sectors. So that's the Chậm end hơn of qualifying. so And I với believe we Muhammad can probably Ibrahim. get an interview with Mặc Ibrahim dù là for có 2 the sector, 6th time. Or we anh can chạy say in nhanh nhất French, đoàn đua. 6e position de tête. Như vậy là Okay, hi Ibrahim. Phỏng vấn ngắn đến từ Ibrahim, Muhammad that's another Ibrahim. pole position for you. Congratulations, well done on that. You got to talk to us about this track. It's such a long track. I mean, you must have enjoyed that qualifying session. Trường đua rất dài và I'm again thankful to God for another pole. And yeah, I mean the track's great. Yes, quite really long. Trường đua thì là tuyệt vời đối với tôi và đặc biệt là với chiếc xe R01 này. Có rất nhiều đoạn thẳng dài, đặc biệt trong đó là Munchen Stretch. Thắng Munchen.
Yeah, second lap was better. I have to take it very Và vòng đua thứ hai của tôi, vòng đua phần ngày thứ hai của tôi đã tốt hơn rất nhiều so với những vòng đua trước đó. You can get an off track and validate a lap so easily here, so you have to drive really slow. You were biting your nails towards the end. We could see you were watching your teammate go around and actually Và setting cuối two vòng đua purple thì chúng tôi sectors. thấy anh At any point were you worried that your pole position wouldn't remain and cắn móng someone tay. else would be on Thì top? anh có lo lắng khi nhìn thấy người đua, người đồng đội của mình thì họ lên top hay không? Anybody can beat it, so I was worried all the way till the end. Và đúng là theo đúng thật tôi có hơi lo lắng một chút khi mà thời gian của tôi như vậy thì ai cũng có thể giành được. Though of course we have a slightly different starting grid for race 1, so you will be starting towards the back of the grid. Và cuộc đua tiếp theo anh sẽ xếp ở cuối chặng đua với Joker format thì chiến thuật của anh là như thế nào? Và tôi sẽ cố gắng để tránh va chạm nhiều nhất có thể và cố gắng tập trung để vượt qua 20 phút của cuộc đua đầu tiên. Và kết quả đến từ vòng đua qualify, thưa quý vị và các bạn. Ibrahim Mohammed lần thứ 6 liên tiếp đứng ở vị trí đầu tiên của các vòng đua phân hạng. Ở vị trí thứ 2, người đồng đội đến từ team Flash đó là Alex Hamilton. Ở vị trí thứ 3, tay đua đến từ Black Ops Racing đó là Kalen Chin. Vị trí thứ 4 đó là Nakib Atlan từ đội đua Stratos Racing. Vị trí thứ 5 đó là Josh Pervan đến từ Black Art Racing. Ở vị trí thứ 6, thứ 7, 8, 9 và 10 chúng ta có Miko Nassi, Ricardo Beccelli, Joshua Torres và Luke Bannister. Tại đội thứ 10 đó là Arif Asmir. Yes, and the points that he lost here may be quite crucial in the grand scheme of things, but overall, even in the qualifying session so far, có 3 tay đua không thực hiện được cho mình vòng đua phân hạng. Có với thời gian chuẩn chỉnh đó là Dominic Ang, Jason Tay và David De Russis. The main thing obviously is, now that qualifying is over, we got to think about the race, don't we? It's going to be 2 20-minute races, not terribly long cuộc đua sắp tới của chúng ta sẽ kéo dài trong vòng 20 phút. Sẽ là rất dài cho các tay đua khi mà các anh sẽ phải xuất phát với vị trí đảo ngược hoàn toàn. Những tay đua dẫn đầu sẽ xếp ở phía cuối. Những tay đua có số điểm cho các bạn xếp hạng sẽ được xếp lên hàng đầu. Và chắc chắn rồi quý vị và các bạn, va chạm là sẽ có, đặc biệt là ở những khúc cua đầu tiên, ở khúc cua Dunlop, khúc Chicken Dunlop, khúc cua SC và Terre Roge. When I switched to pro mileage, I got 47% of savings. I paid $790 for it. Compared to any other insurer, the cheapest was $1,290. Pro mileage was the only one that gave me 5,000 extra value to cover, yet still cheaper. My Volvo XC40 1 year premium 6,000 over ringgit. Then I start taking pro mileage. I say, huh? 3,200 plus ringgit. Claim went through pretty fast. I got my car back pretty quickly as well. Called them about 8 o'clock in the morning. I think within 1 hour it came. Dành cho những ai vừa mới quay trở lại, dành cho những ai vẫn đang theo dõi, chào mừng quý vị và các bạn đã đến với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ 2. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp, cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Sau 2 tuần tạm nghỉ giữa mùa giải thì hôm nay chúng ta trở lại với chặng đua thứ 6 trong khuôn khổ 8 chặng đua của mùa giải lần này.
Ở chặng 6 chúng ta sẽ đua tại trường đua Le Mans, hay còn gọi là Circuit de la Sa tại nước Pháp, với thể thức xe đua bánh trần IR01 trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới, lần đầu tiên xuất hiện tại One Championship. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG, cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Tôi là Thể hiện đến từ SUM, sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. Như vậy là chúng ta vừa trải qua 10 phút của vòng đua phân hạng. Và chỉ trong ít phút nữa thôi chúng ta sẽ đến với cuộc đua Sprint Race với thể thức Joker format 20 phút. Vị trí xuất phát đảo ngược. Xin cảm ơn. Hey guys, welcome back to E1 Championship Season 2 Round 6. Trên màn hình của chúng ta là Ray Director Alex Dương và host Daniel Woodruff. Just wrapped up qualifying. Round 6, 6 qualifying sessions, 6th pole position for Team Flash Các driver. bình luận viên đang nói về Mohamed Ibrahim. Once again with an 8-10 Một lần nữa, 6 vòng đua liên tiếp, anh là tay đua xếp ở vị trí đầu tiên. Vị trí đầu tiên trong những vòng đua phân hạng. Liên tục là 30 điểm đến từ việc phân hạng. Của tay đua Mohamed Ibrahim. Và chúng ta cũng đến với phỏng vấn với người đồng đội của Mohamed Ibrahim, đó là Mohamed Alif, nhà vô địch của E1 Championship. There was a small cone there, so when you touch it, it gives you a 0x contact. But ultimately, it's a good progress for me. I'm completely on using a different setup now, but I'm pretty okay cố gắng thử rất with nhiều the cái mapping. cấu hình tinh chỉnh xe khác nhau để làm quen với trường đua này. So yeah, good progress and it's going to be có cho mình reverse được grid and sự tiến bộ khá tốt. Tuy nhiên rất đáng tiếc là trong cuộc cuối thì tôi đã cán nhẹ lên một cái khúc cấp. But the gap between you and the rest, that was a dominant performance by the team. You've obviously found something as a team. We didn't find, I think Ibrahim found speed on his own and I was finding speed on my own. So both of us kind of just pulled away from the rest, I believe. Because yeah, we didn't really work together on this Nếu nói trên bảng xếp hạng thì I think that was what you saw, but I think if we had cách khá xa so với những tay đua ở phía sau. Và đây là một cái thành quả rất tốt dành cho chức vô địch đồng đội. $4,000 cho vị trí đầu tiên. You need to try and work as a team in the race, don't you? Yeah, I mean that's always gonna be the thing, you know. Even though we might work apart before the race, I know during the race we will be working as a team because we are representing Team Flash. You know, we have to upkeep our name and we have to make sure that we score enough points for the team's championship. So, I mean, on that part, on the track, we're gonna be working very well together, and I believe so. Và để giành được chức vô địch ở trên trường đua thì chúng tôi sẽ phải cố gắng rất nhiều. Mặc dù là hai tay đua đều có cho mình những tốc độ riêng, nhưng mà để hiện diện cho đội đua Flash thì chúng tôi phải phối hợp với nhau nhiều cách nè. So even if you might be a bit slow on the corners, but you're just gonna catch up on the straight. But you know, I think we would be starting 15th and 13th. So ở vòng đua tiếp theo này thì tôi sẽ xuất phát ở vị trí thứ 13 và Ibrahim sẽ xuất phát ở vị trí 15 và sẽ rất là khó đúng rồi để có thể di chuyển ở trên trường đua Circuit de la Sa ngày hôm nay. Và kỹ thuật núp gió sẽ là một người bạn đồng hành cho những chiếc xe của chúng tôi ngày hôm nay. Cùng đến với tay đua tiếp theo của đội đua Black Art Racing, chúng ta có cuộc phỏng vấn ngắn với Josh Povian. The position is like 5th, it's alright, but
It's the gap, the seconds gap, which is the concerning part. Like 2 seconds is not normal. Yeah. And I thought I set up, and to be honest, like most people on that pace, it was quite optimized. It's just whatever flash have is. Yeah. back to the drawing board is what it sounds like. Well, we got this. We think we got this set up right. We did everything right. It's just like it's mostly a flat-out track, so I don't see how we could be losing 2 seconds. But yeah. Okay, well there are a few corners in it, but let's talk about the race now. You know, if this is going to be reverse grid, you and Luke worked really well together. Actually, you've worked well together all season. Obviously, it's going to continue now, isn't it? Are there any special plans you have? No special plans, no. But me and Luke do work quite well together. So of course we'll be trying to maximize our result today. And I think if there was a round for a Thì được hỏi về chiến thuật gì cho cuộc đua đầu tiên với Chúc format ngày hôm nay thì Chốt chia sẻ rằng cũng không có bất kỳ chiến thuật nào đặc biệt hết với những cái cấu hình setup mà các anh dành cho chiếc xe của mình ngày hôm nay thì việc quan trọng nhất là cố gắng để không gây va chạm, đặc biệt là khi xuất phát ở cuối đoạn đua. Và sau đó sẽ là từ từ tiến lên vị trí đầu tiên và cố gắng tận dụng 20 phút ở trên trường đua, tạo cho mình một lợi thế nhất định. It'll be quite an interesting race, and hopefully the drivers kind of work together so we can kind of keep the train going, but we'll see. Like cycling. Peloton cùng hy vọng rằng là sẽ không có bất kỳ sự cố nào đáng tiếc diễn ra ở phút đầu xuất phát. Like for example, in race room when we were using the DRS, it was the same. Like I think me and Nikib did it well in season 1 at Watkins. So I think a lot of the drivers kind of know to not fight and just try and keep a slip train, but we'll see what happens, I guess. That's good. You guys và have đối với raced trường together a lot, so that might đua happen. Scott de la Well, Sa good luck, mate. với đặc And điểm hope you have a good one. là rất nhiều đoàn thắng, trong đó có đoàn thắng dài nhất là Alright. Moonset. Josh is Thì in it to win it. công việc nút gió đối với các tay đua sẽ là một kỹ năng bắt buộc phải có, và để tránh những tay đua khác tận dụng lợi thế từ việc nút gió thì các tay đua cũng sẽ phải có cho mình những kỹ thuật để bảo vệ vị trí của mình. Vậy là sau cuộc qualifying thì chúng ta có 5 tay đua trên màn hình với 5 điểm số thứ tự 5, 4, 3, 2, 1 dành cho Mohammad Ibrahim, Mohammad Alif và Kellen Chin để kết nối làm và Joshua Thomas. Josh Thomas is Josh Perwin. Josh Perwin, yeah. Như vậy là Josh and Perwin không Australia, phải là Joshua these Thomas. things do happen, but it's going to be exciting nonetheless. Those results, of course, do not result in the starting positions for our race 1, which is going to be happening very, very soon. Before we get to the action, over to Amanda to cuộc walk đua us through sẽ race 1. quay trở lại trong vòng ít phút nữa. Đến với chúng ta là Racing Girl Amanda Andrea. To the first reverse grid race. Now with the top 15 in reverse order on the Tin chi tiết của grid, trận we đua might see ở some trong cuộc very đua đầu tiên ngày hôm nay. interesting tactics. Circuit Le Mans remains a supreme test for race cars and drivers. The long straights and highly technical chicanes on the circuit are bound to assess the various skill set of the drivers. Will we be seeing plenty of overtakes on the Millsand straight, or perhaps the Porsche curve? Let's find out as we get ready to head into the race. Thank you, Amanda. And yes, we're going to see a lot of slipstreaming fest here today between the drivers, because we saw in qualifying just now that the speeds are quite high. But in practice, while we saw a bit, there was some tactical drifting as well, drafting as well. We saw speeds of 240 plus kilometers per hour from the likes of the Safe House team where they were testing. So are you expecting more of the same here for the actual race itself? I think so. I think, you know, like you said, a lot of practice. Màn hình They là were all Hakim slipstreaming Garrido, each other, tay so đua they'll be sẽ thinking xếp about vào vị that. trí And, Josh brought up a good point. You know, a lot of these drivers, đầu tiên Josh, Nakib, của Alif, cuộc đua ngày hôm nay. who else? Kalen, Miko Nasi. They're Những used tay to đua racing against each other, and in previous xem years, cuối when đoạn đua they did race sẽ with the DRS, they know to not trip each other up. đẩy So lên maybe those kind phía of drivers trên who đầu. have raced with each other before will Đó figure sẽ that là out điểm and thú do vị that của to cuộc try đua ngày hôm nay. Because if they can work together, they can maybe break the gap from everyone else. Also, it's kind of like a NASCAR term where they use draft buddies.
they have that kind of system where you have certain drivers, even from other teams, if you might not be teammates, but you can work along to actually benefit each other, then that's going to be a thing. But at the moment, at least, I don't think we have draft buddies, apart from what we saw last time out in Spa, where Miko Nassi and Kaylin Chin tried to do the same kind of tactic. It didn't really work out, actually, because Ibrahim actually still caught up. So if the pack's still that close, are we going to expect some sort of like pack racing that we see in NASCAR? I don't know. I think mostly the peep drivers need to be aware, and I think this. I know this will annoy some drivers because some drivers might decide to fight at the wrong spot, because if you fight into a chicane leading into a back straight and you make a silly mistake and you slow down yourself and the guy you're fighting, it allows the other pack to break away. So you have to be clever with how you fight and try and overtake, not in a way that's going to slow you down and you end up losing the draft to the other cars around you. Và các bình luận viên của chúng ta đang nói về việc núp gió và duy trì xe ở phía sau luồng khí đông hồng, tương tự như là những chiếc xe NASCAR trên trường đua, để tạo ra lợi thế lớn nhất có thể. Kaylin Chin, tay đua trẻ đến từ đội đua Black Group. That happened here back in 1999 was when Peter Dunbrake took off when he hit the bump right about here and launched himself to the forest on the right of the screen. That was kind of like the most iconic moment on this circuit. Alex, what other memories have of this circuit? Actually, I'm pretty sure I have a lot of it because it's such a legendary circuit. Ở trong cô đua ngày hôm nay cũng như mùa giải One Championship đó có lẽ là tay đua Alex Young, Race Director của chúng ta, thì là người Đông Nam Á đã có 2 lần được đua tại trường đua này trên những thể thức xe khác nhau. It can be a very mental race because you've got a lot. These guys won't have it today, but normally have a lot of issue with back markers, and the conditions change. It gets very, very tricky. Indeed, and luckily they don't have the worry of having a night race here or with wet weather. So right now then we're gonna go see how this practice will shake out, because drivers probably will start testing out their race strategies. Kaylin coming through the final corner now, coming through the fourth chicane and onto the start straight, where normally we will have a flight marshal or tài kiểm tra setup của xe we had that rather embarrassing or close phần shave luyện into tập the ở trước 2021 race vòng where the đua. flight guy nearly got ran over by a prototype. So luckily none of that nonsense here as we look at further up the road from where Kaylin was. Josh Thomas coming through Tete Rouge and onto the Mozan or Leon on the straight. Let's see what kind of speeds they can reach here, because we saw this is the same thing that we were talking about, a safe house. They were doing a bit of drafting practice. 325, 26, yeah, maybe 330 without the draft, và but sau with the draft đó it's sẽ 340 plus, là so it'd be interesting to see how that phanh would gấp work out. As I hope để rẽ Dan phải is still on the line vào with us. Dan, can you hear những us? khúc chicane trên trường đua. Right there. So Kaylin Chin, what else do you 332. expect from this long straight, from this kind of race? Because we have not seen these kind of cars, proper Grand Prix style cars race on the track at all. Actually, the closest we ever got this Ngay year sau was khúc when chicane Fernando đầu Alonso took a tiên spin ở on trên the đường Alpine, thẳng albeit Munchen, đó not là full khúc racing chicane thứ speeds. hai. Rẽ sang bên trái. Đây, thưa quý vị và các bạn, khúc chicane thứ hai thì các tay đua sẽ phải giảm tốc. Knee-jerk reaction at Spa-Francorchamps, where he knew he was being slipstreamed down that long straight, and his instinctive reaction was just cover those moves anywhere that he could. You know, he looked at his mirrors, he knew someone was going on the inside, he moved, he knew they were going on the outside, he moved again, and that's what got him the penalty. And that was instinctive for him. And he's got 4 straights to get through on this track. So everybody is undoubtedly going to be experiencing some sort of slipstreaming at this race, so in race 1 or in race 2. So what I'm really intrigued to find out is whether những khúc of the đường moment thẳng is going to tốc độ remember rất cao. that he can't move twice. Because if he does, he's going to get that extra penalty point. And if he gets that extra penalty point, he's going to miss qualifying in the next round. Và các bình luận which is viên also đang going to nói be về another special format. And that ultimately means Muhammad Ibrahim. that 16-point deficit to Josh Perwin in P2 is going to get even smaller. And, you know, điều kiện mà Muhammad Ibrahim so I just want to see how these drivers are going to navigate. Hoặc là những hành vi mà anh không được thực hiện ở trên trường đua ngày hôm nay. Anh không thể nào gây ra bất kỳ sự cố nào, đặc biệt là trong những pha bảo vệ vị trí không cho các tay đua khác vượt lên. Chỉ cần làm như vậy, như tôi đã có nói ở phía trước, chỉ cần làm, chỉ cần vi phạm một pha penalty nữa thôi
thì chắc chắn rằng Muhammad Ibrahim sẽ không tham dự tại vòng phân hạng của chặng 7 tại Monza. Và đây sẽ là một bất lợi cho Ibrahim trong trường hợp Ibrahim vi phạm thì khoảng cách 5 điểm giữa Josh Pervin và Muhammad Ibrahim sẽ rút lại rất ngắn. 12 điểm sẽ rút lại rất ngắn sau cuộc đua này. Chúng ta có thể thấy là Freddie Ang, người em trai của Dominic Ang. Yeah, talking about the closing speed as well. If it causes an accident, what kind of severity are we looking at in terms of penalties? The usual penalties. Oops. Not sure what happened there. Not just he looked down, didn't he? He looked down to play with something and then didn't see where it's going. So yeah, the usual penalties. If you hit someone and it's a minor penalty, it could be 10 seconds, and then it goes up in severity to 15, 20 seconds and drive-throughs. So that's the kind of penalties that the stewards would dish out to the drivers, but cùng that nói will be the tới formality when the race comes along, as we are looking now at a 20-minute practice session. We have 9 minutes left to go. Nổi tiếng và phổ biến trên thế giới cho các đội đua và những tay đua ở bộ môn thể thao tốc độ điện tử nói riêng và bộ môn thể thao tốc độ nói chung, khi mà các tay đua sẽ cùng tham gia trên những trường đua thực tế nổi tiếng được giả lập chi tiết tới từng khúc cua một, từng mm mặt đường một với công nghệ laser scan. Mà bên cạnh đó còn là sự mô phỏng đến từ chiếc xe, đến từ động cơ và những cơ chế vật lý đi kèm, đảm bảo cam kết mang lại cho người tham dự, người trải nghiệm những cảm giác tuyệt vời nhất có thể. Because of Ibrahim's pole position in this race, with Josh only scoring 1 point, that will actually make Josh lick his lips if Ibrahim was not able to join. So yeah, I guess for like a better way to do it, we're gonna just have to continue harping on that point, isn't it? Yeah. We are having to start the race, I think. We're going to start right now. We can't wait any longer. This is live TV, of course, and và như vậy là vì lý do kết nối cho nên Muhammad Ibrahim sẽ không tham dự được cuộc đua đầu tiên như vậy. Và với diễn biến này, thưa quý vị và các bạn, với diễn biến này thì rõ ràng lợi thế sẽ là dành cho Josh Pervin. Nếu như anh có cho mình một cuộc đua ổn định trong ngày hôm nay, vậy là chỉ có 14 chiếc xe ở trên grid ngày hôm nay thôi. Just got word also that Ivan Vantiago is sick, so he cannot take the starter of the race. Arafat's been in third, Dominic Ang in fourth, Luke Bannister in fifth, Thomas in sixth, Chin in seventh. Ở vị trí đầu tiên chúng ta có Hakim Garrido, vị trí thứ hai là Aaron Lim, vị trí thứ ba là Arif Asmir, vị trí thứ tư là Dominic Ang. Và như vậy là đèn đã tắt và 14 chiếc xe có ngay va chạm ở những vòng đầu tiên. Muhammad Alif đã crash, Luke Bannister crash, Ricardo Bichelli crash. Thưa quý vị và các bạn, crash là tai nạn. Và thêm một tay đua khác của đội đua GT Radical, có vẻ như Hakim Garrido. Và dẫn đầu đoàn đua tại thời điểm hiện tại đó là Aaron Lim, vị trí thứ hai đó là Miko Nasir, vị trí thứ ba là Nakif Aslan, vị trí thứ tư đó là Dominic Ang. Trên màn hình của chúng ta là tay đua ở vị trí thứ ba Nakif Aslan của đội đua Stratos Racing. Vẻ mặt rất bình tĩnh của Nakif Aslan khi di chuyển xe ở trên đoàn thẳng Mulsanne Chicane. Anh vượt lên Miko Nasir.
di chuyển vào khung chicane đầu tiên. 3 xe đã thoát ra. Aaron Lim, Nakivat Lan và Miko Nassi. Ngay sau đó thôi là người đồng đội Dominic Ang của anh. Trên màn hình của quý vị các bạn đó là Miko Nassi. 2 xe đang di chuyển song song ở phía trước ở vị trí thứ nhất và vị trí thứ hai. Josh Pervian. Sau pha xuất phát thì anh đã dành cho mình vị trí đầu tiên ở vị trí thứ 10. Alif Muhammad sau những pha va chạm ở khúc đầu xuất phát của đoàn đua thì anh đã tụt lại phía sau. Josh Pervian. Gap time của các tay đua hiện tại đang bắt đầu chia top ra, các bạn có thể thấy trên màn hình. Vừa vượt qua Munsan Chicane. Đang tiến vào khúc thứ hai ở trên chân đua. 3 xe ở vị trí đầu tiên. Nakif Aslan, Aaron Lim và Miko Nassi vẫn đang di chuyển rất nhanh ở đoàn đường thẳng. Tuy nhiên, thế sự sẽ thay đổi khi các tay đua đi vào những góc cua được đánh giá là có yếu tố kỹ thuật rất cao. Giảm từ 320 km/h xuống còn 85 km/h để đi vào khúc cua Indianapolis. Sau đó tiến thẳng tới posture curve. Kellen Chin đang ở vị trí thứ 5. Đang bám rất sát tay đua Dominic Ang. Như vậy là Miko Nassi đã bị va chạm và tụt lại đến vị trí thứ 9. Xuống vị trí thứ 10. Josh Pervian tranh thủ cơ hội để vượt lên vị trí thứ 8. Dominic Ang đang bảo vệ vị trí thứ 3 của mình. Kellen Chin ngay rất sát sau đó. Và không việc gì phải vội cho các tay đua khi ở những khúc cua và những khúc chicane như thế này. Đối với IR01 thì lực nén xuống mặt đường và hệ thống khí động học sẽ giúp cho những chiếc xe này tỏ được lợi thế ở trên những đoạn đường thẳng. Và như vậy là chúng ta có thể thấy Kellen Chin ngay sát sau Dominic Ang, Josh Pervian ngay sát sau Arif Asmir, và tất cả các tay đua này sẽ thể hiện tốc độ sẽ bung hết sức ra ở đoạn thẳng Munsan Chicane, Munsan Straight. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta có thể thấy Josh Pervian núp gió nửa thân xe di chuyển ra phía bên trái và anh lấy lên. Như vậy là Josh Pervian đã vượt qua Arif Asmir. Ngay sau đó thôi là Alif Hamilton. Và ngay sau pha vượt vừa rồi thì Josh Pervian cũng đã mất lợi thế của mình ngược lại cho tay đua Alif Hamilton. We're watching Josh right now. He is really close behind here to Alif as the camera shakes. There we go. We get replay what happened at the start. That's Kalen right beside him. So where did Josh actually end up losing ground? So it was Vanister at the start that lost the wheel. Như vậy là pha va chạm của Josh Pervian liên quan tới tay đua của đội đua GT Radical. Ngày trước đó thì là pha va chạm của Alif Hamilton. Ngay bây giờ chúng ta thấy trên màn hình đó là pha battle cho vị trí thứ 7 giữa Alif Hamilton và Josh Pervian. Các tay đua được xếp vào top trên của đoàn đua. Như vậy là Nakib Alan đã vượt qua Aaron Lim để di chuyển lên phía trên đầu đoàn đua với khoảng gấp time là 2 giây. Ngay sau đó vị trí thứ 3 và vị trí thứ 4, Kellen Chin đã vượt qua Dominic Ang, nhưng chúng ta có thể thấy rằng là kỹ thuật rút gió của Dominic Ang để vượt lên Kellen Chin là không khó. Chúng ta có thể thấy những chiếc xe IR01 nhanh như thế nào ở trên đoạn đường thẳng. Và những chiếc xe này khả năng tranh thủ lợi thế núp gió của các tay đua là tuyệt vời như thế nào. Tính cho tới thời điểm hiện tại thì sự di chuyển gần nhất đó là Nakif Aslan và Aaron Lim. Đây là Freddie Ang đã va chạm để tụt xuống vị trí thứ 9. Thêm một bậc nữa cho cả Alif Hamilton và Josh Pervian.
Perwin has actually made it quite a good recovery. Fredian rớt xuống vị trí thứ 11, vẫn tiếp tục rớt xuống. Chúng ta còn 14 phút nữa trên trận đua. Đây là khúc Ford Chicken. Khi chúng ta những tay đua di chuyển trái phải liên tục. Và sớm thôi, có vẻ như đối với Perwin thì chỉ cần đi đến khúc cua Munchen Street thì anh có thể vượt lên. Và người đồng đội của anh đó là George Bannister, Luck Bannister, cũng của đội đua Black Art Racing, vừa nhường vị trí của mình cho tay đua Alif Hamilton. But it didn't work out to win. They probably hope that this will be a different case this time around. As they come out to the Mulsanne straight, Alif will be the guy right in front. The hair that will actually be the tasty hair for these foxes to catch. Wow, and look at that. Nakib looks like he's breaking the toe. And look at that gap. The green car, Nakib Aslan's got a huge lead, 1.8 seconds. Và như vậy là Dominic Ang đang cố gắng chiến đấu với Alif Hamilton và không, Dominic Ang đang cố gắng chiến đấu với Aaron Lim và Kalen Chin. Như vậy là hai tay đua của đội đua Stratos Racing ở vị trí 1-2. Đội đua X Network ở vị trí thứ 3. Kalen Chin của Black Wolf ở vị trí thứ 4. Vẫn đang ráo riết bám đuổi Aaron Lim. Dominic now. Kalen needs to get in front of Ang so he can have a chance of getting close to tắt nút gió để vượt lên Aaron Lim và bám lại vào Dominic Ang. Hai xe song song ở của Acne. Ba xe đang trong pha cạnh tranh cho vị trí 3, 4 và 5 ngay sau lưng xe của Kalen Chin, đó là xe của Alif Hamilton. Các tay đua của top đầu đã bắt đầu bắt kịp những tay đua xuất phát ở vị trí đầu tiên. Hai xe song song vượt qua. Kalen needed to make that move. He needed to get through because he had lost his position to Aaron. Những khúc chicken ở trên trận đua. And then maybe the black art cars behind him would have mugged him as well. So that was a great move by Kalen. Vital for his chances of winning the race today. He had to make that move. Now he's got Dominic just ahead of him. Đi qua của Porsche Curve. Và như vậy là Aaron Lim đã có va chạm, xe của anh văng ra phía bãi sỏi và nhường lại vị trí thứ 3 cho các tay đua Kalen Chin, Alif Hamilton, Luck Bannister và George Perwin. Top các tay đua ở 5 vị trí đầu tiên vẫn đang bám nhau rất sát. Alif Muhammad đang phía sau Kalen Chin và phía trước Luck Bannister. Alif đang vượt ra lấy vào lại trong và di chuyển đến khúc Dunlop Chicane. Anh đang bắt lại Dominic Ang, tay đua của đội đua Stratos Racing, và ngay sau đó là Luck Bannister đã nhường vị trí của mình lại cho George Perwin. 5 chiếc xe ở top 2 của đoàn đua. Chúng ta hãy cùng xem pha va chạm vừa rồi của Aaron Lim. Như vậy là khi vào cua thì Aaron Lim đã va chạm với Alif Hamilton. Trong khi đó thì Nakib Aslan đầu đoàn đua và ung dung duy trì khoảng cách 3,6 giây. Như vậy là Alif đã cũng vừa vượt qua xe của Dominic Ang. Sớm rồi, những tay đua ở đội đua Black Art Racing đó là George Perwin, Luck Bannister và tay đua của Black Ops đó là Kalen Chin cũng sẽ vượt qua Dominic Ang để bắt kịp lại. And then you look at the gaggle of the cars behind him. Alif Hamilton ở vị trí thứ 2. Dominic Ang still there in P3. Oh, Kalen makes a mistake. Gets Dominic a poor Ang exit out rất of the lâu rồi second kể chicane. từ And that's gonna, I think that's gonna allow both Black Arts vòng 4 cars to get by them. Chúng ta có thể thấy lại so left or right where they're gonna go. Let's see where they're gonna do for this because Kalen now looks in his mirrors. He knows full well that this is
a team that's waiting to mug him, unless of course he can defend quite smartly, which he does, coming through the Molzan hairpin, and he defends for now. Oh, blinked out for a second. I think that was a bit of netcode issue, but smart defending from Kalen. He prevented Josh from overtaking, and Bannister behind also had to follow suit because he doesn't want to hit his teammate. I think Josh deliberately decided to hang back because I didn't think he wanted to overtake there because he knew he'd get overtaken into Indianapolis. So that's what he's done. So now he's got the draft. Và bây giờ là hai tay đua của đội đua Black Art đang bám sát nhau để cùng nhau vượt lên xe của Kalen Chin. Josh ở lại phía trong. Và anh đã vượt qua thành công xe của Kalen Chin. Tuy nhiên người đồng đội của mình đó là Luck Bannister đã không may mắn như vậy khi vừa vượt qua thôi là Kalen Chin đã đóng lại khoảng trống trên xe của mình, khiến cho Luck Bannister không tranh thủ được cơ hội slipstream cùng lúc và khóa lại khoảng trống giữa anh và Kalen Chin, anh và Josh Povian. Chúng ta đang có hai chiếc xe Black Art Racing kèm một chiếc xe của Black Ops Racing. Ở ngay phía đầu đang đua thì chúng ta thấy rằng là Alif Muhammad đang bắt đầu tách dần đoàn ra để rút ngắn khoảng cách của mình 3 giây 2 đối với Nakif Aslan. Và như vậy là tất cả các tay đua ngày hôm nay đều sử dụng bộ lốp medium và đều đang vào pit. Tất cả các tay đua từ Nakif Aslan, Muhammad Amit, Alif, Dominic Ang, Josh Povian, Kalen Chin, Luck Bannister, Ricardo Becelli, tất cả các tay đua đều đang vào pit. Joshua Thomas cũng đã vào pit. Sớm thôi sẽ đến với Freddie Ang, Daniel Martin, Aaron Lim, Miko Nasir. Và như vậy là vào pit. Okay, why they come out? Oh, there we are, coming out there. Poor slow stop for Alif. Chúng ta hãy cùng lại xem lại pha va chạm của Miko Nasir với Aaron Lim ở khúc đầu cuộc đua, khiến anh không thể nào tham dự được những diễn biến tiếp theo. Vậy là tất cả các tay đua đã ra khỏi pit. Dẫn đầu là Nakif Aslan. Ở vị trí thứ hai chúng ta có Josh Povian rất hay trong một pha vào pit vừa rồi. Josh Povian đã có một pha chiến thuật vào pit rất tuyệt vời để có thể giành lại được vị trí thứ hai đến từ Muhammad Alif, vượt qua cả Kalen Chin. Chúng ta đã bắt đầu thấy sự thay đổi ở trong chiến thuật sử dụng lốp. Nakif Aslan sử dụng lốp soft, đó là Nakif Aslan. Lốp medium đó là Josh Povian. Và có vẻ như đã có sự cố đối với tay đua đồng đội của một người đồng đội ở trên đội đua Black Art Racing, đó là Luck Bannister. Sau pha vào pit vừa rồi thì Luck Bannister mất đến 43 giây và anh tục lại phía cuối đoạn đua. We saw that the soft tires can't last the 10-minute distance. Now that we're underneath that 10-minute distance, they probably can actually just chuck it on and go all the way to the end. Bộ lốp mềm giữa Nakif Aslan và Muhammad Alif đã giúp cho hai tay đua này xuất sắc dẫn đầu đoạn đua với gap time so với phía sau là gần 3 giây. Josh Povian sử dụng medium bộ lốp vừa. Và tuy nhiên anh sẽ anh có 6 phút nữa để có thể duy trì bộ lốp này cho đến cuối đoạn đua, và có vẻ như chiến thuật vào pit ở trên trường đua Le Mans ngày hôm nay là khá khác biệt. And they can try to reel in to Nakif Aslan. And seeing this top three right now, well, it's just like harking back to the days of season 1, isn't it? How these guys were always fighting for the win. Yeah, these three are always fighting for the win. And just behind these three, we've got Dominic Ang there in P4, and he's fighting vị trí with thứ Kalen tư Chin. chúng ta có Dominic Ang và Kalen Chin. Hai tay đua này vẫn đang so kè với nhau để tranh giành cho mình vị trí thứ ba. We had to spare a thought for the drivers who are outside of that top 10, including the likes of Joaquin Garrido, who's actually officially out of the race. Miko Nassi have been punted by Aaron Lim, has dropped 53 seconds behind the race leaders, so he is now in third team. Still going to get points, but not what he would have actually wanted after coming as high as second. Luke Bannister with a terrible pit stop is now 46 seconds behind, and he's behind Aaron Lim, who was the post-it of this race. And then 10th is Daniel Martin, which will be his best finish of the season. Okay. Luck Bannister, người đồng đội của Josh Povian. Và như vậy là một pha va chạm với Kalen Chin ở pit stop
khiến cho anh Yeah, that was a messy entry. có what happened further on in the pit stops is va what chạm would be interesting as well. We can't see that one unfortunately, but đối với that pit Kenshin stop để vào actually pit, và cost như him vậy 40 là plus có vẻ như seconds sự there, cố Alex. này đã khiến cho That anh is mất đi quite 44 giây ở trong disastrous pit. delta to gain in the pit stop when he should be having a good in lap. Look at this, Alif is flying. He's closing the gap to Nakib đại diện Aslan. của đội đua There's 4 Flash minutes ngày hôm nay rất remaining. tiếc And look at that, khi he's Mohamed broken the Ibrahim không thể góp mặt. slipstream to Josh Perwin. Josh Perwin is Đó over a là second Alex behind. Hamilton It's đang bay ở trên đường đua 1.8 với seconds bộ behind. lốp That mềm is của too mình. far. He's losing the slipstream. And well, damage limitation though, he đó on vị the trí podium. thứ tư It's not a disaster for là Perwin. He Dominic will Ang actually và Kenshin unofficially by the đang looks of giữ it cho nhau take gap the time championship. dưới 1 giây. That is true. That is very true. But he's got to Nhưng keep it clean. He mà needs to finish đối on the podium. với mức độ hao Race mòn 2's của coming lốp up, of xe, course, and Ibrahim might be back for race 2. Hopefully solve the problems for that. những tay đua đang sử dụng lốp shop thì có vẻ như diễn biến sẽ rất hấp dẫn vào cuối cuộc đua. Tay đua tính cho tới thời điểm hiện tại có thành tích tốt nhất đó là Mohamed Alif với thời gian trên trường đua là 2 phút 57 giây 36. Với thành tích này anh có cho mình điểm số dành cho fastest lap trên trường đua. Ở đầu là Nakib Aslan vẫn đang rất bình tĩnh để duy trì khoảng cách giữa xe của anh và xe của Alif Hamilton. Hai xe cũng đi qua khúc And you have to say that you know it is going to be super close to the end. Let's look further back right now behind the top 3. Dominic Ang there, still in P4. Got Kalen Chin behind. Dominic Ang's having the best race of the giữ season. khoảng cách với Kalen Chin ngay sau đó. He's doing a great job there in P4. Một đua rất tuyệt vời của Dominic Ang ở cuộc đua đầu tiên. New boy Ricardo Pacelli there. He's had a quiet đua race. I think he got involved mới có mặt lần đầu tiên tại giải đua. He's in P6. Josh Thomas there in P7. He's still circulating. Freddie Young there in P8. A1 Championship mùa 2. P9. Ricardo Pacelli. And Dan Martin there, just coming into the Busan hairpin, coming into the second giữ sector. cho mình vị trí thứ 6. To go in P10. Daniel Martin. The battle for the front here. This is Nakib. He can full well see further behind there is Alif Hamilton. 1.5 seconds. The gap is closing. The soft tires, despite them being on having the same age, having been on the same lap, Alif seems to be making them work even better. Và như vậy là chúng ta có thể diễn biến tiếp tục ở trên trường đua khi mà Alif Mohamed đang rút ngắn thời gian của mình so với Nakib Aslan khi gap time của anh đang bắt đầu tụt dần 1.17 giây. Và vừa rồi thì Alif Mohamed cũng đã phá vỡ kỷ lục nhanh nhất ở trên trường đua của mình với thành tích là 2 phút 56 giây 93. Và với tốc độ như thế này thì sớm thôi Alif Mohamed sẽ vượt qua Nakib Aslan ngay ở trong vòng đua này. Đặc biệt là ở trên đoàn thắng Munchen Chicane, đoán có vẻ là sau Chicane thứ 2 thôi. Sau Chicane thứ 2 của đoàn thắng Munchen thôi thì Alif Mohamed sẽ vượt qua Nakib Aslan. Áp lực đang đè lên tay đua, đè lên đuôi xe của Nakib Aslan. Sau đó không xa. Sau đó khá xa thưa quý vị và các bạn, đó là Josh Perwin khi anh bị Mohamed Alif bỏ lại đến gần 7 giây. Và chúng ta hãy thấy ngay sau khúc chicane đầu tiên thì Alif Mohamed đã bắt đầu bám sát xe của Nakib Aslan. Và như vậy là Alif Mohamed đã chính thức lấy được vị trí đầu tiên của đoàn đua ngày hôm nay. Và 20 phút của cuộc đua trôi qua ngay đúng thời điểm 20 phút của cuộc đua. Tuy nhiên, ở Munchen Corner thì Nakib Aslan bắt đầu tấn công trở lại xe của Mohamed Alif. Tranh thủ núp gió đến từ xe của Alif. Nakib Aslan bắt đầu vượt lên, anh lấy ra lại bên ngoài. Hai xe song song ở trên trường đua. Nakib Aslan vượt lên. Cả hai di chuyển vào khúc của Indianapolis và chúng ta hãy cùng xem những diễn biến tiếp theo.
Nakif Atlan vượt lên với gấp time là 3.10 giây. Hai xe đang bắt đầu tiến vào khúc cua Porsche Cup. Sau khi vượt qua Akane để vượt lên và gap time vẫn đang duy trì là 2.3. 2.3 tuy nhiên lợi thế là dành cho Alif Hamilton khi kỹ năng núp gió của anh bắt đầu diễn ra. Đi vào khúc cua Porsche, Alif di chuyển ra lại bên ngoài và tấn công vào vị trí dẫn đầu của Nakif Atlan. Tuy nhiên không có bất kỳ pha bảo vệ nào đến từ Nakif Atlan. Rất là tuyệt vời đến cho Alif Hamilton. Liên tục ở những khúc của Porsche Cup và Corvette Cup, Alif Muhammad vượt qua một cách xuất sắc tay đua Nakif Atlan. Vâng, và chúng ta có thể thấy ở trên màn hình niềm vui đến với Alif Muhammad sau rất nhiều thời gian anh không ở vị trí đầu tiên. Chúng ta phải chứng kiến rằng những pha vượt mặt ở tốc độ rất cao của Alif Hamilton đến với tay đua Nakif Atlan. Và cũng xin gửi lời chúc mừng đến Chúc khi anh đã dành cho mình vị trí thứ 3 podium trong ngày hôm nay. Ở vị trí thứ 4 chúng ta có Dominic Ang và Kalen Chin. Ở vị trí thứ 5, người em trai của Dominic Ang đó là Freddie Ang ở vị trí thứ 6. Man, it was so hectic, you know. I know đến từ Muhammad Alif. I know he will keep it clean, so that was also my focus. And my brother was also, engineering this time, so he was just saying, just keep it clean and won't do anything stupid. So yeah, that move was on the edge, but thank God there was no netcode. Yeah, I mean, và really was on the edge. I could lợi thế của Muhammad Alif đó là có được một cấu hình cài đặt của chiếc xe đến từ những người kỹ thuật viên của đội đua. Việc duy nhất mà Alif cần phải làm là cố gắng giữ cho cuộc đua an toàn nhất có thể để có thể về đích một cách xuất sắc nhất. Và đúng như vậy, Alif Muhammad đã đưa xe của mình vượt lên xe của Nakif Atlan ở những khúc cua cuối cùng, những khúc chicane cuối cùng ngày sau Porsche Cup để đi thẳng vào Ford chicane và giành cho mình vị trí chiến thắng vô địch không thể nào thuyết phục hơn ở cuộc đua đầu tiên trong chặng 6. Alright, up next we have the unofficial results from a stonker of a race one. Let's go ahead and see what that looks kết like. quả tạm thời của cuộc đua đầu tiên thuộc chặng 6 giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship. Ở vị trí đầu tiên chúng ta có Alif Muhammad, ở vị trí thứ hai chúng ta có Nakif Atlan, ở vị trí thứ 3 chúng ta có Josh Povian, vị trí thứ 5 chúng ta có Kalen Chin, vị trí thứ 6 là Freddie Ang, vị trí thứ 7 là Arif Asmir, vị trí thứ 8 là Aaron Lim, vị trí thứ 9 là Luck Bannister, vị trí thứ 10 là hai tay đua của Sefao đó là Miko Nassi và Joshua Thomas, vị trí thứ 12 là Ricardo Beccelli, vị trí thứ 13 là Daniel Martin và tay đua đến từ GT Radio Eurasia Hakim Garrido đã bỏ cuộc. Alright, up next we have race 2 that's coming on later on the show. We got a lot to unpack there, a lot of sắp tới nữa thôi chúng ta sẽ đến với cuộc đua thứ hai. Quý vị hãy ở nguyên vị trí và đừng đi đâu hết. Chúng tôi sẽ quay trở lại trong vòng ít phút. When I switched to pro mileage, I got 47% of savings. I paid $790 for it. Compared to any other insurer, the cheapest was $1,290. Pro mileage was the only one that gave me 5,000 extra value to cover, yet still cheaper. My Volvo XC40 1 year premium 6,000 over ringgit. Then I start taking for mileage. I said, huh? 3,200 plus ringgit. Claim went through pretty fast. I got my car back pretty quickly as well. Called them about 8 o'clock in the morning. I think within 1 hour it came.
Black Wolf Racing Team is a Singapore-based outfit that was managed by team manager Daniel and his main driver, Kalen Chin, from season 0. Black Wolf Racing has been a useful experiment. So Daniel, he competed, he didn't pick up points. They then realized, hey, we've got to take this a little bit more seriously. Kalen's new teammate for this season has been Mika Hakimi. I am Kalen, back again racing for Black Wolf DRS Wave Italy. I'm Mika Hakimi, back again in E1 Season 2, this time racing with Black Wolf DRS Wave Italy. Both young guns have been working very well with each other, despite not having the sort of success that they were hoping for. The pairing was actually quite good. They're both very similar in pace. It's certainly better than what Black Wolf has had in the past. Kalen Chin is a top racer. He's only 14. We've seen him really lead the team to a lot of the success that he's seen so far. I think he's got 10 podiums to his name already. But if one thing, he's still a little bit inexperienced. Honestly, I think I've been pretty consistent. Montreal, that was the round where we didn't have the pace. Then Charlotte, I qualified in the top 4. I think that was my best round. Indianapolis was my worst round because that was double point. Mika Hakimi, we know can win races. He has been on podiums. He just hasn't converted it into points this year. Mika's not being able to contribute as he normally does. He's only gotten a 6 as his best result. He might be one of the drivers that is also experiencing a bit of a struggle transitioning to the iRacing platform. So far in Season 2, from round 1 to round 5, none of them have reached my expectation, even though I got my best result at Charlotte. And I thought, I was gonna have a real good chance of fighting for wins, but then struggled with the Dallara IR01. That's what made everything quite difficult. Black Wolf Racing Team is another team on the grid this season that's experienced a slight change-up in their driver lineup. This time, the Malaysian Mika Hakimi will be replaced for the remaining round. So I'm leaving Black Wolf Racing, and I think a better driver should fill in my shoes because at the moment I'm struggling and it's hindering the team's chances of getting good points in the championship. Mika isn't being replaced. It's more a question of Mika just doesn't have the time. We haven't really practiced together, I would say. Mika is doing a lot of other things, including he's driving with Axel Motorsports. That's one of the reasons why he's texted me to say that he can't really focus much on E1 now. So I don't think the pairing has quite gelled yet. So I think having another experienced driver will really help him. One of Kalen's DRS Wave Italy teammates, Riccardo Bocelli, is going to take the seat. I've known him since I joined DRS Wave Italy. We already have good teamwork together in Formula 3. We already have a good friendship as well, so I think we'll have better communication, I would say. Hello, I'm Riccardo, and I'll be driving for Black Wolf DRS Wave Italy. So yeah, very excited to join the championship. It's a real privilege for me. They just need both drivers to be contributing. That way, they can consolidate 5th position. The drivers need to work together to try and bring team performance. We're trying to get the best out of the car, the best out of our potential. We'll keep working and pushing towards that. Hopefully we could step it up, getting consistent podiums. That's the goal, and I have high hopes for the next 3 rounds. As for the possibility of Black Wolf winning one of the E1 races this year, you know what? I think it's probably beyond them. But nonetheless, I'm sure we're going to see a lot of Kalen Chin still up at the front despite a change-up in his team structure. Vâng, và chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa 2. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Sau 2 tuần tạm nghỉ thì chúng ta cùng trở lại với chặng đua thứ 6 trong khuôn khổ 8 chặng đua của mùa giải lần này. Ở chặng 6 thì chúng ta cũng vừa kết thúc xong vòng đua phân hạng và vòng đua đầu tiên ở trường đua Le Mans, hay còn có tên là Circuit de la Sarre tại nước Pháp, với thể thức xe đua bánh trần IR1 trên nền tảng gia lập iRacing hoàn toàn mới, lần đầu tiên xuất hiện tại E1 Championship. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsport. Tôi là Thế Hiển đến từ SUM, sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên của chương trình ngày hôm nay. Ở những phút giữa giờ thì chúng ta cũng đã đến với một đoạn phỏng vấn ngắn với đội đua Black Wolf Racing.
khi mà tay đua Mika Hakemi phải rời khỏi đội đua vì lý do cá nhân. Cụ thể là anh không thể tập trung được nhiều hơn thời gian cho giải A1 Championship. Và người thay thế Mika Hakemi là đồng đội của Kailichin, đó là tay đua đến từ Ý Ricardo Beccelli. You know, we had the dream of starts coming from, I think, và it was 14, so I don't know what it was. Tiếp theo ở trên màn hình của quý vị và các bạn đó là cuộc phỏng vấn ngắn đến từ người đã dẫn đầu vòng đua đầu tiên trong một thời gian khá dài, đó là Nakib Aslan. Và I lost like 2 seconds because of that slowdown. I'm just by extending track limits a bit, so yeah, fully my fault. Cái sau đó thì Nakib Aslan đã bị vượt mặt bởi tay đua Alex Hamilton ở trong những cuộc cuối cùng, những giai đoạn cuối cùng của cuộc đua. Continue that in the second race. Well, a lot of what ifs there, but what exactly happened at the start? I mean, how did you catapult so many positions on the first lap? Bằng cách nào thì anh có thể vượt qua được? It was 50-50 whether it was a good one or a bad one, you know, nothing special. But I think there was like a bit of contact in the mid-pack there, so luckily I managed to avoid that. That was one. And then I think that affected the front running guys a bit, so that the momentum was a bit down, so just got to catapult forwards. And I think I was wheel to wheel with Joaquin around the outside of turn 1, which is never where you want to be. I think I was quite millimeters away from the gravel, but made it stick. And from then on, I saw Aaron and Miko in front of me, so made sure I kept it clean and surprisingly made the move quite early and just continued to try to control the pace from there. Unfortunately, it didn't come away with a win, but yeah, we can still be happy. Last question, really quick one. We saw a couple different tire strategies going into race 1, into race 2. Do you have another strategy to help get up on that speed differential? Well, the temperatures might be different, so I think we could be on a different strategy, but yeah, I think time will tell. Classic Stratos driver, not giving much away. Well, best of luck, and we'll see you in a bit. Thanks. Alright, let's go straight to the highlights from race 1 before going và into chúng ta hãy cùng đến với những tóm tắt của cuộc đua đầu tiên. Vòng 6, ngay từ ban đầu là những va chạm rất đáng tiếc đối với các tay đua. Thay đổi hoàn toàn thế cục trận đấu. Tiếp theo đó nữa là Chúc va chạm với Hakim Garrido, để tụt lại phía sau và mất đi rất nhiều thời gian. Vòng cuối cùng thì Nakib Aslan bị Alex Hamilton vượt mặt ở trong những khúc cua cuối, trong khi đã dẫn đầu đoàn đua trong một khoảng thời gian khá dài, hơn 20 phút. Alright, and here are the official Và results from đây là race kết quả 1. chính These thức are final, and it is Alex Hamilton, not đến just từ in P1, các but tay đua. also you see the number there in Alex purple. That Hamilton means he has the fastest không lap, chỉ có and cho that's going to mình be extremely thành tích useful tốt nhất for his team mà to collect còn a couple more có cho mình points. điểm Of số course, đến từ vị they are trí đầu down tiên. one 27 driver điểm so dành that cho race. Nakib Aslan, Alex very happy Hamilton. there as well. Vị trí thứ hai chúng ta Back có on Nakib the Aslan đến podium từ for Stratos Racing Josh với 20 điểm. I think Josh that's gonna be the Povian ở happiest vị trí thứ P3 ba he's với ever 16 had, điểm. because he knows Dominic that Ang he is 13 điểm. maximizing Kailichin that points 11 điểm. differential Freddy to Ang P1 10 điểm. in the Arif overall Asmi championship fight. 9 điểm. Dominic Ang in Aaron Lim P4, 8 điểm. Kailichin Luck in Bannister P5, 7 điểm and và down Miko the Nasi order in 6 điểm. P10, it is the calm, cool Miko Nasi in 10th Có place. vẻ như Alright guys, we're moments away đua from Flash race 2. vẫn All that cứu bạn action được một coming số your thế way. khi Quick mà commercial break. Mohamed Don't go Ibrahim anywhere. không thể có mặt trong cuộc đua đầu tiên. When I switched to pro mileage, I got 46-47% of savings. I paid $790 for it. Compared to any other insurer, the cheapest was $1,290. Pro mileage was the only one that gave me 5,000 extra value to cover, yet still cheaper. My Volvo XC40 1 year premium 6,000 over ringgit. Then I start taking pro mileage. I say, huh? 3,200 plus ringgit. Claim went through pretty fast. I got my car back pretty quickly as well. Called them about 8 o'clock in the morning. I think within 1 hour it came.
again and welcome back Và to chào mừng quý vị và các bạn of đã E1 quay trở lại Season với 2. We just witnessed some courageous and blazingly Race fast Girl driving Amanda in the Andrea first ngày hôm race. nay của chúng Now, ta. as we head into the second Và race, we might see teams and drivers sau make cuộc tweaks to their đua car and tires for rất a thú vị. slight edge. Le Mans is Cuộc đua also đầu tiên another thì high-speed track chúng demanding ta drivers ít to phút go nữa thôi full sẽ đến throttle với cuộc around đua thứ hai. 85% of the time. Top speeds on the straights reached over 400 kilometers per hour in 1988. The combination of high speed and high downforce frequently causes tire failures. And due to safety concerns, 2 chicanes were consequently added to the straights before the 1990 race to limit the Và một achievable số chia maximum sẻ speed. về mặt Who lịch will sử win đến bragging từ rights on this iconic track tonight? Back to the Amanda. commentary desk. Và chúng ta All hãy right, race 2 is cùng about chờ to start, and all the action is những brought to you by our sponsors, Evo Club Car cập nhật Insurance mới with nhất Pro Mileage. đến Check out the từ website to find out how you can save money on your next car insurance renewal. Over to Alex for race 2. trường đua. Okay, Và there's the grid. đối với cuộc đua thứ hai thì chúng ta có những sự thay đổi đến từ trường đua như Mikonashi sẽ xếp ở vị trí đầu tiên, Luck Bannister vị trí thứ hai, Aaron Lim vị trí thứ ba, Arif Asmi vị trí thứ 4, Freddie An vị trí thứ 5, Kellen Chin vị trí thứ 6. Dominic An vị trí thứ 7, Josh Bowen vị trí thứ 8, Nakib Aslan vị trí thứ 9 và Alif Hamilton vị trí thứ 10. Như vậy là 10 vị trí đầu tiên sẽ được đổi thứ tự xuất phát. Và như vậy là cuộc đua thứ hai đã bắt đầu. Oh, that's another accident further behind. That's another start line accident. And I think that's Nakib. Nakib's actually been spun around. So, while we're watching it further Chúng ta có ngay sự va chạm Kalen actually nearly got up on 2 wheels as của well. các đua. It's been a messy start on both occasions. And there's still some afters coming through. Ở vị trí thứ 7 vẫn là hai tay đua cạnh tranh cho chức vô địch. Như vậy là Mohamed Ibrahim đã quay trở lại với trường đua ngày hôm nay. Mohamed Alif has had a really good start as well. There he is in 4th position. So he has had a great start. Team Flashcar, could he get his first double of the season as well? Dẫn đầu đoàn đua vẫn là Luck Bannister. Alif Hamilton đã bắt đầu tách đoàn để có cho mình vị trí thứ 4. Kellen Chin vượt lên Luck Bannister. Sau pha đụng gió vừa rồi ở Mulsanne Straight, thắng Mulsanne. Di chuyển vào chicane đầu tiên và Josh cùng Mohamed Ibrahim về vùng địch thủ đang ở phía cuối của top đua thứ nhất. Tách đoàn đến từ Luck Bannister. Luck Bannister lấy ra bên ngoài. Tiếp theo đó nữa là Alif Mohamed đang di chuyển song song hai xe với nhau, 4 xe Kellen Chin, Luck Bannister, Mikonashi, Alif Hamilton. Dẫn đầu vẫn là Kellen Chin đang khép lại khoảng trống của mình và tách ra, tăng cái khoảng di chuyển giữa các xe với nhau. Đây là người đồng đội của Josh Bowen. Luck Bannister đang cố gắng để tạo ra lợi thế và chúng ta có thể thấy phanh chậm hơn đến từ Luck Bannister khiến cho Alif Hamilton và Mikonashi khá bối rối ở khúc cua vừa rồi. Dominic An ở vị trí thứ 5 vẫn đang cố gắng bám theo đoàn đua để duy trì lợi thế của mình. Alif Hamilton bắt đầu lấy ra lại bên ngoài cũng tương tự với Kellen Chin. 2-2 bắt đầu. Alif Hamilton đã vượt qua được Mikonashi để lấy lại vị trí thứ 3 của mình ở trong đoàn đua vừa rồi. Các bạn có thể thấy là slipstream với một đoàn xe ở phía trước là những pha thoát tim. Bannister tách đoàn không tạo ra bất kỳ, cố gắng không tạo ra lợi thế cho các tay đua ở phía sau. Lợi thế núp gió các tay đua phía sau. Ở vị trí thứ 7 và vị trí thứ 8 cũng là có Josh Bowen và Mohamed Ibrahim. Vẫn là sự táo bạo, vẫn là sự tâm huyết nghiêm túc của Mohamed Ibrahim để cố gắng tách ra được khỏi Josh Bowen. Josh đang bám rất sát Ibrahim với thời gian là Bowen still holding back, so I think he's planning his move on the 3 giây straight or the Mulsanne straight. But all the while they're still actually still chasing Freddie Young and Dominic Ang. So these guys from 1st to 9th all the way to Aaron Lim are still within earshot of each other with
with the extra caveat of a pit stop. Và Josh Thomas đang ở vị trí thứ 10. Bichelli ở vị trí thứ 11 là Nakib Atlan ở vị trí thứ 12. Rất tiếc cho anh khi phải ở phía sau khá xa. Where Daniel Martin got collided with Nakib Atlan, that's enough to send him out. But that side, we're watching back to the battle for the lead. Bannister then, and he is breaking the ở phía đầu đoạn đua thì Luck Bannister vẫn đang cạnh tranh vị trí đầu tiên giữa Kelenchin. Kelenchin lấy vào phía bên trong và vượt lên Luck Bannister. Lợi thế từ những pha núp gió là rất lớn. Vị trí 7, 8 giữa Mohamed Ibrahim và George Pervian. Chỉ mới 4 phút trôi qua thôi, tất cả các tay đua vẫn đang bám rất sát ở trên trường đua. Và như vậy là Alif Hamilton đã lấy ra, chúng ta thấy 3 xe song song ở trên trường đua. Đã bắt đầu vượt qua đi thẳng vào đoạn chicane. Thứ 2 ở trên Bunsen Stretch. Mohamed Ibrahim đã vượt qua Kelenchin để lấy lại. Mohamed Ibrahim đã vượt qua vị trí thứ 2 để lấy lại lợi thế đến từ Kelenchin. Tiếp tục là những pha tấn công. Ibrahim ngay sau đó liên tục là những diễn biến thay đổi ở trên top 7 tay đua đầu tiên. Hiện tại ở a six-way battle for the lead between some of the fastest drivers in all of the Asia Pacific region and then some. We can't even call this right now, and we're only about 5 minutes in. Chỉ mới 5 phút thôi mà liên tục là các diễn biến ở trên trường đua. Trying to overtake each other into Indianapolis. Alif back at the front, but you're going to see this whole race. These guys are just going to be swapping positions every lap. Kelenchin there in P3. Can he pick up his first win of the season as well? Yeah, he rounded up season 1 with a double at the Nürburgring. How we love to actually break that by winning here as well to follow in Alif's footsteps in getting his first win of the season. But there's still 14.5 minutes left to go here. Xém chút nữa thôi là tai nạn đã có thể xảy ra giữa Luck Bannister và Mohamed Alif. Mohamed Ibrahim, can he fend off Ibrahim? No, he can't. Tiếc cho Luck Bannister khi thành viên của đội đua. That will be a disadvantage because he's on soft tires. He has to make those work right now. So he's gonna have to pit early and try to get onto the medium tires as soon as possible. Nhiều bất lợi đến từ. I think Bannister made a mistake there. He just got a little bit too close to Alif. I think they had a small có hai tay đua vào pit. And he ran wide. Đó là Kelenchin và Mikko Nassi. Of the back markers there. What happened there? Pit lane. Kalen and Mikko coming in very early and they're on rất sớm soft tires respectively. Kalen on the mediums, Mikko on the soft. So that's quite a surprise. This is very early đã race vào and they already made their pit stops. Hai xe song song ở pit stop. That's just super early for them as they come into the pit lane. Có vẻ như có một số sai lầm chiến thuật. Một người sử dụng lốp mềm và một người sử dụng lốp trung bình. We'll have to ask them later. Not sure why they're in there, but back to the front then. Alif there. Wow, look, it's got a big lead there, and it's a team flash. Và team flash ở vị trí thứ nhất và vị trí thứ hai. We're going into this run thinking that it's going to be another run for Ibrahim, isn't it? But it's not the way that Ibrahim has planned out because he didn't participate in that first race. It's a one-two flash. Trở lại và rất mạnh mẽ. Overall, in the drivers' championship stakes, they want Ibrahim to be as further up as possible. Tuy nhiên ngay sau đó không xa đó là. He's going to get points back on Josh, but if only that first race disconnection didn't happen. Yeah, and then look at that, they've pulled away from the rest of them. Dominic Ang then, P4, holding up Josh Perwin. So the top 3, they're going to be gone now. And they're just going to pull away from the rest of the pack. Với khoảng cách hiện tại thì Alif Hamilton sẽ vượt qua stay together for a long period. As further behind, that's actually Aaron and Perrin fighting Freddie Yang. So the real world drivers are fighting each other. We're looking at the battle between 4th and 5th. Between Dominic Ang and Josh Perwin. Ibrahim sẽ cố gắng để tạo ra lợi thế với Luck Bannister. Trên màn hình của chúng ta là Dominic Ang và Josh Perwin. He is now 4 seconds behind his chief championship rival. 4 giây Dominic Ang, which is not what he wants right now. Xa với tốc đầu 3 tay đua của đoàn đua.
try and get some good points. But he's lost the battle. Lật đang cố gắng để vượt qua Dominic Ang. Ở cuộc đua trước thì Dominic Ang cũng xuất sắc dành cho mình ở trong vị trí kết thúc là ở top 5. Và vị trí 1-2 giữa Ibrahim và Alif Hamilton. Because Alif at the end of the day wants to make sure the team Flash wins his team championship. They will need to try and they've not got good points. Với cuộc phỏng vấn ở trước đó thì Muhammad Alif đã có chia sẻ là anh sẽ cố gắng hết sức mình để có thể đẩy đội Flash đạt được lợi thế tối đa có thể trong chức vô địch đồng đội. Thì với tốc độ như thế này thì có vẻ như Muhammad Ibrahim sẽ sớm vượt Muhammad Alif thôi. Gap time vừa các anh chỉ là 0,38 giây. Trong khi đó thì hai tay đua của đội đua Black Art Racing đó là Luck Bannister và Josh Morgan xếp ở vị trí thứ 3 và vị trí thứ 4. Luck Bannister là tay đua đang duy nhất ở trong top 5 sử dụng bộ lốp soft. Thì có vẻ như là vào khoảng phút thứ 11-12 anh sẽ nhường lại. Vị trí của mình cho Josh Morgan. Chúng ta phải thấy rằng là Muhammad Ibrahim mặc dù sử dụng lốp medium nhưng thời gian của anh là rất nhanh hơn rất nhiều những tay đua sử dụng lốp soft còn lại. Cụ thể là Muhammad Ibrahim đang có cho mình 2.56 giây 57. Và như vậy là Muhammad Ibrahim đã vừa vượt qua xe của Muhammad Alif. Hai xe đang song song một đường thẳng và một chút backup đến từ Alif. Team order khá vất vả cho Josh Fabian khi không có chiếc xe nào ngay phía trước anh. Anh không thể tận dụng kỹ năng núp gió và chúng ta có thể thấy 4 tay đua Ibrahim, Alif, Bannister và Pervian 1, 2, 3 và 4 đến từ Flash và Black Art Racing. Và khi 10 phút trôi qua thì có vẻ như là Josh Pervian đang khá vất vả để bắt kịp lại đoàn đua. Trong khi đó thì Luck Bannister đang phải tụt lại phía sau Alif Hamilton đến 3.6 giây. Và nếu như vòng này anh không vào pit thì sẽ không còn bất kỳ cơ hội nào cho Luck Bannister có thể lấy lại thời gian ra bắt. Bởi vì bộ lốp soft của mình đã bắt đầu hết niên hạn sử dụng. Hai xe Ibrahim và Alif vẫn đang bám đuôi nhau song song ở trên Munsanchike. Đi vào khúc cua Indianapolis và vượt ra. Just now, and in that race, he would have understood where to overtake, where to conserve tires. So maybe he has the advantage over Ibrahim at the moment. Indeed, and he knows the slipstream politics. We can put a word politics in there because it is kind of like a chess match. They have to time their moves correctly, and it was at this very corner coming to Porsche slipstream núp gió đến từ Muhammad Ibrahim. And he makes a move here right now. Alif đã vượt lên Ibrahim để lấy lại vị trí đầu tiên. 8.5 minutes left to go, and they're not pitting yet. So guess they're trying to go even longer on these tires so that they can actually go soft towards the end. Và với chiến thuật lốp như thế này, chúng ta hãy cùng xem không có. Và như vậy là cả hai xe của đội đua Flash đã vào pit. Ngay sau đó là Bannister. Chúng ta hãy cùng xem Pervin. Pervin cũng đi vào pit luôn. Ngay sau Pervin là Dominic Ang vào pit. Josh Thomas vào pit. Nakib Adlan vào pit. Ricardo Bacelli vào pit. Look at that. Nakib Aslan's done a good job to get up Job có vẻ đang rất là bận rộn. P7 right behind Josh Thomas and Josh. Well, we Chúng ta hãy cùng cầu cho hai xe của đội Flash không gặp bất kỳ lỗi nào trong pit lane. Black Art Racing và như vậy là Alif Hamilton đã ra khỏi pit. Ngay sau đó là Muhammad Ibrahim. Tất cả các tay đua đều đổi sang soft tire. There we go. Both Black Arts cars out of the pits, and I think
Well, that looks like one of the safe house cars. That looks like Miko who hasn't made a pit stop yet. Như vậy là Miko Nassi Latero không vào pit trong vòng đua này. Anh đã giành cho mình vị trí thứ tư. Freddie Ung there in sixth, but he's wow, he's I don't think he stopped, has he? Oh, no, he has stopped, hasn't he? Yeah, they've all stopped actually. So no wonder Miko Nassi has not actually okay, because Miko made that stop with Kalen earlier, remember? So they're one of the earlier stoppers. So Nassi has made his way up to fourth. Kalen though has not had a good run on these tires. In fact, he's still 12th. Và chen vào giữa hai tay đua Luck Bannister và George Supervillain, đó là tay đua Miko Nassi. 29 seconds behind the race leaders. It was a very curious pit stop, a very curious strategy. See Kalen all the way back here. So that early pit stop, for whatever reason, did not work. But it worked for Miko Nassi because there he is in P4. But I wonder if he has the tyres under him to be able to challenge with the cars around him. Yeah, I'm not sure the mediums can go down because they pitted around the 6-minute mark. So Miko Nassi và Kalen Chin sau pha vào pit rất sớm thì chúng ta có thể thấy rằng là Kalen Chin đã bị tụt lại khá xa về phía sau. Còn Miko Nassi có cho mình vị trí thứ tư và một bộ lốp medium với thời gian với tuổi thọ có thể trụ lại đến, tôi không rõ nữa, có thể là trụ lại đến khoảng 20 phút cuối của đoạn đua nếu như anh tiếp tục di chuyển như thế này. Thời gian trung bình mà Miko Nassi xét trên vòng đua đó là 3 phút 01 giây 58. 1.2 seconds is actually still good enough to break the toe even because look at that, Ibrahim's not getting any closer. He's losing Alex Hamilton đang tách đoàn với khoảng thời gian là 1.26 giây. Ngay sau đó là Luck Bannister với it's a chance for Alif to break the toe and make a beeline for it. 4.29 giây. Miko Nassi cách Luck Bannister 3.8 giây và ngay sau đó là George Supervillain vừa vượt qua Miko Nassi. Trên màn hình của chúng ta là hai tay đua Muhammad Ibrahim và Alif. We have to remember, Alif was actually quite strong in the final sector, especially coming through the Porsche hiện tại đang là 1.3 giây. Và nếu như tốc độ hiện tại hanging around the outside and was fast enough, and in qualifying we saw it as well. It was coming out of Arnage and through the Porsche curves is where he's fastest. Muhammad Ibrahim có thể tạo ra được sự bất ngờ. You know what? Slightly true, but at the same time, because Ibrahim's also quite strong in his bike. Still though, the gap is just about floating in within 1.1 to 1.2 seconds. It just starts, you're absolutely right. It's stuck at 1.2 seconds at the moment. Các bụi bay lên khỏi mặt đường đua có thể thấy rằng, có thể chứng tỏ cho chúng ta thấy rằng giới hạn mà Muhammad Ibrahim đẩy chiếc xe mình ra khỏi trường đua nhiều tới cỡ nào. Bởi vì nếu như lấy thì tốc độ vào cua sẽ càng nhanh. This is third place, Luke Bannister, running well so far, and let's hope he doesn't get any more bad luck here. Fourth place, Josh Bowen. He had a third in that first race, but he'll be wishing that he'll be much closer to the flash car so that he can actually fight for the win and try to get a hold of that championship lead, which he had. Well, he hasn't led the season so far yet, has he? Because Bannister led fourth. So he's tied on points with Alif Ibrahim right now. That will be the first time he's led the championship all season. But he knows full well that he will want to lead the championship outright by being in front of Ibrahim, which is not what he's doing right now. Back at the front there, you can see the two flash cars. Quay trở lại với tốc độ của đoàn đua thì chúng ta có thể thấy rằng vẫn đang duy trì khoảng cách với nhau một cách khá an toàn. He was the guy that was the hunter, not the huntee. Now Ibrahim will actually try to get his chance to actually get a win here after a disappointing DNS for the first time ever in his E1 championship career. They're going side by side here. We know that is a left-handed turn coming up to the second Molzan chicane, and he takes the lead quite serenely, cuts across, and they are going to continue to build that lead. Và sự đổi vị trí giữa hai tay đua Ibrahim và Alif xuất hiện. Well, I guess they're working together now because they just overtake each other, not really fighting each other. So Alif's now coming back again. He'll get the toe. But he decides to stay there this time. Không có bất kỳ dấu hiệu nào của việc cạnh tranh vị trí với nhau giữa các tay đua. As they come down now to the Mulsanne hairpin. Chỉ là sự thay đổi vị trí một cách nhẹ nhàng giữa hai tay đua Muhammad Ibrahim và Muhammad Alif. Trong khi đó ở top 6, top 7 thì chúng ta đang chứng kiến chiến giữa Freddie Ang và Miko Nassi. So he was in the points. Well, inevitably they are going to be the points because there's only 14 cars anyway. But a bit anonymous. He'll be probably wishing that he will maintain that consistency that he had from the first 3 runs of the season, so that he could actually still be in the top 5 by the end of the season. He's fighting Freddie Ang right now. There's Freddie on the inset on the bottom right of the screen.
You know what? Oh, that's Mikonasi actually. But you know what? He is actually defending quite well. We've seen quite a few drivers, despite being chased, Khoảng can cách actually hold giữa off the toe. Mikonasi và Fredian. Yeah, absolutely. And it's quite a good race by Freddie, but eventually, Josh Johnston got the inside of Arnage. It's not a. See, we Khá talked sát, about being nhưng clever tuy about nhiên trying trong to pha di overtake. chuyển vừa That's rồi not a thì clever place to overtake because it ruins your Fredian exit đã bị out of vướng this mặt long bởi một straight. tay đua khác It'd của be đội better đua to xếp wait vào đó là through Josh Arnage Thomas. and Như then vậy take là the trên slipstream out of trận đua Arnage chúng ta đang thấy before push diễn biến goes, 'cause khá now, hấp yes, dẫn the khi Freddie. ba Again, đội đua again, costing The time for Flash, both drivers. And it brings Black Ricardo Art Racing Pacelli to the và back Safe of the House because look at that. As you đang said, dẫn Alex, đầu it wasn't a top very 6. clever move, you might say so. 1-2, And 3-4 he has và brought 5-6. another drive into play. So these three drivers went Sau their đua battle đầu tiên thì có together. vẻ It might như bring a ngày hôm fourth nay drive into play đội because there's đua Nakim Aslan. So Stratos not a good Racing way to đang actually battle and khá try to lợi bring thế, each other into play. khá bất lợi As we're khi now unofficially, I think, on the final lap of the một race tay đua with ở Ibrahim cuối setting đường yet đua another và một fastest tay đua lap đang xếp to ở vị pull a trí gap thứ on 9. Alif about Dominic 3 Ang to và 4 Nakif tenths coming Alas. across the line. Yeah, that's right. So this could be a good four-way battle for the lead, not for the lead, sorry, for what was that? That would have been for P6. But this is the battle we want to focus on. And look at that, Ibrahim's doing all he can to try and push away. You're right, this is going to be the last lap. Now, Alif has the experience of the race before. Với Ibrahim tốc độ does khá not cao have như that thế này thì experience. một sai sót cũng có thể khiến cho các tay đua mất đi rất nhiều thời gian và vị trí ở trên trận đua. Và chúng ta có thể thấy rằng là đội đua Flash, hai tay đua 1-2 đã vượt rất xa hai tay đua của đội đua Black Art Racing đến 10 giây. Trong khi đó thì Josh Perrian và Luke Bannister đang duy trì ở vị trí thứ 3 và 4. Và chúng ta đang đi tới những phút cuối cùng của for sure. Whether he does or trong not, it's another thing. chặng And đua look thứ at that, 6 Alif is just sitting there. thuộc mùa Alif's giải playing the strategy game. A1 Championship Ibrahim, what does he mùa do? 2. Does he just kind of pull over to the side and try and let Alif overtake? He's had a good exit there, though. Yeah. This is almost like the 2013 Malaysian Grand Prix, isn't it? When you have two teams battling for the first 4 positions on the grid. But we don't know who's going to win it and who's going to be in the most important championship positions. Because right now, at least, there's no team orders between these two. They're going to fight for it thì until chúng the ta vẫn final chưa corner. rõ là Alif Hamilton hay là Mohamed Ibrahim sẽ giành lấy vị trí đầu tiên trong ngày hôm nay. Coming out of Arnage, because Arnage is going to be the key for him. And the one thing that Alif doesn't want to do right now is to hit his teammate. And that would be disaster for Team Flash. It's going to be like Mercedes in 2016 at Barcelona, if that were to be the case. As the Campo Indianapolis now for the final time. Flash đang Alif in rất the sát nhau. Ibrahim watching Alif brief here. tách He's ra not going to let khỏi his teammate pass that nút easily. gió This is going của to be xe no Ibrahim. team orders. It's going to be a no-holds barred battle to the end. Không có And we team saw last order. time out in race 1. Alif overtook Nakim on the outside here. Will he try to plan the same move right here in race 2? Well, this is the question. Không có bất kỳ dấu hiệu nào việc Alif Muhammad sẽ lặp lại và vượt mặt tay đua Nakif Aslan như là ở cuộc đua đầu tiên khi ở những khúc cua này. Post cup. Ibrahim holds on to it. He's only got a 3/10 gap ahead as they come out. 0.3 là khoảng cách giữa hai tay đua. Through the Porsche curves, coming out to the Porsche chicane. Is it going to be close? Thoát ra khỏi Porsche curve và tiến đến Porsche chicane. Hai xe của đội đua Flash đang bon tiến về đích. Trái phải và hai xe đang vượt lên. Không có bất kỳ sự vượt mặt nào đến từ team Flash và nhất nhì về cho đội đua Flash. Tay đua Ibrahim Muhammad ở vị trí đầu tiên tại trường đua Le Mans. Cuộc đua thứ hai ngày hôm nay. Vị trí thứ 3, thứ 4, Josh Perrian và Luke Bannister đã trao đổi vị trí với nhau. Có vẻ là team order. Miko Nassi ở vị trí thứ 5 và Josh Thomas ở vị trí thứ 6. Nakif Aslan ở vị trí thứ 7. Aaron Lim ở vị trí thứ 8. Ricardo Pacelli ở vị trí thứ 9, Kalen Chin ở vị trí thứ 10. Hai anh em nhà Dominic Ang và Freddie Ang hoàn thành cuộc đua ở vị trí thứ 11 và vị trí thứ 12. Và như vậy là cuộc đua thứ 2 của chặng đua thứ 6 trong khuôn khổ A1 Championship mùa 2 đã đi đến nối kết. Yeah, I'm honestly speaking really disappointed because, you know, it's been done intentionally because if I could do qualifying and I couldn't do race 1 and I could do race 2, somebody has banned me from race 1, basically. Oh, so what are you saying? You're saying it's intentionally. Who's doing it intentionally? I don't know. I mean, like it's quite weird because I could do quali and
I couldn't do race 1, but I could do race 2 with no changes. So that's the one which is really shocking me basically. Oh, that's interesting. Well, okay. All right then. Well, let's talk about race 2. You want to talk us through race 2? That was an exciting last lap. Yeah, I mean, me and Ali were flat out. You know, we were enjoying so much. You know, we gave each other space, and I'd like to thank Ali for that because we know we're great teammates at this point. You know, because Và những phỏng vấn đến từ Mohammad Ibrahim đang làm cho ban tổ chức cuộc đua khá bất ngờ khi anh cho rằng là đầu tiên là việc không tham dự được vòng đua thứ nhất là có chú ý khiến cho anh có một ai đó đã khiến cho anh không thể tham gia được cuộc đua đầu tiên. Tuy nhiên ở cuộc đua thứ hai thì sức mạnh của team Flash, sức mạnh tuyệt vời của team Flash đã được thể hiện khi Mohammad Ibrahim và Mohammad Alif đang có tốc độ tối đa ở trường đua và thể hiện rất tuyệt vời. Very good comeback. Congratulations, and we'll see you next week. Yep. All right, let's go ahead and take a look at the unofficial results. Và chúng ta hãy cùng đến với kết quả tạm thời của cuộc đua ngày hôm nay. Xếp ở vị trí đầu tiên là hai tay đua của đôi đua Flash, Mohammad Ibrahim và Mohammad Alif. Ở vị trí thứ hai là hai tay đua của đôi đua Black Art Racing, đó là Josh Bovian và Luke Bannister. Hai tay đua ở vị trí thứ ba là Safe House Racing, đó là Miko Dassi và Joshua Thomas. Stratos Motorsport góp mặt với tay đua Naked Valance ở vị trí thứ 7. Into P1 in the overall championship. Luke Bannister in P4, Miko Nasi in P5, Josh Thomas ở vị trí thứ 8 đó là Aaron Lin, vị trí thứ 9 là Kellen Chit, vị trí thứ 10 là Freddie Ang, vị trí thứ 11 là Ricardo Pacelli và vị trí thứ 12 là Dominic Ang. All right, we have more post-race analysis and interviews coming your way to unpack an exciting race 1 and race 2 and qualifying, and to talk about what we have going on next week. We'll see you right after this break. When I switched to pro mileage, I got 46-47% of savings. I paid $790 for it. Compared to any other insurer, the cheapest was $1,290. Pro mileage was the only one that gave me $5,000 extra value to cover, yet still cheaper. My Volvo XC40 1 year premium 6,000 over ringgit. Then I start taking pro mileage. I say, huh? 3,200 plus ringgit. Claim went through pretty fast. I got my car back pretty quickly as well. Called them about 8 o'clock in the morning. I think within 1 hour it came.
Safe House Racing team have been one of the E1 Championship's day one racing teams. It's been fascinating watching the journey of Safe House. Miko Nasi has also been with us since season 0. Hi, I'm Miko Nasi from Safe House. Miko Nasi, we know, is a solid racer. We know that he has the potential to win races, to do amazing overtakes, and really be the foundational pillar for the team. This season so far has been a few highlights. Performance-wise or pace-wise, we've been up there. Round 1, I probably should have had much better results. Similar in round 2, I could have done that a little bit better, just with a little bit more room or a little bit more patience or a little bit more luck. We can't change the past, and we'll look forward to getting some wins to add on to the previous round. But that driver 2 slot has always been subject to quite a bit of change. I thought they'd selected well every time. A lot of changes that affects the team dynamic with how they approach a race evening. Alistair Young certainly knows his way around the racetrack. Owen Tarunya's going to be seriously quick, but neither was really able to garner the points. They finally found a driver lineup that works. Josh Thomas from Australia. Hi, my name's Josh Thomas. I'm racing for Safe House Sim Racing. Unknown to us, we had no idea what his racing pedigree was. My dad introduced me to motorsports when I was 6 or 7. From there, got into go-karting, and then once go-karting got a little bit too expensive, moved on to sim racing. I've won the Australian Mixed and Fixed GTE Racing League. I won one round of the Logitech G Challenge E-Series in 2019. The Australian who's been putting in strong performances in his very first season. So Joshua Thomas, didn't know him much before this, just put out an inquiry to the team about anyone that had some experience from the Dallara IR01. I put my hand up, I was the first person to do it, and then I did a couple of little trial drives to see how it went. That's how our relationship started with the racing team. Josh Thomas of Safe House Racing is one of the many Australian drivers that we have on the grid this season that made an entrance with a bang. So far in E1, I think I've done okay. First 3 rounds were really good. Rounds 4 and 5, I got a bit unlucky, I think. Round 4 was me, and then round 5 I got hit a few times, but that's racing, I guess. So I think Josh Thomas needs to just take a step back a bit, try and play it a bit safer in the races so he can finish first. He's been great. Basically, he brings a professional attitude to the racing and really puts his mind to it. We've always been pretty closely matched in practice, just usually a tenth or two between us, so it's worked really well. So far this season, I've kept up. He's awesome. He's a really nice guy. Good to learn off to. Really experienced and just an all-round good dude. So he's been awesome. They've been able to collect a very healthy points haul, which has allowed them to stay in that top 5 in the championship and always be there to really capitalize on various opportunities when they present themselves. My goal for E1 this season, I'd love to get a win in one of the races. I'd like to be able to get potentially top 3, and teams championship wise, top 3 is very doable for us. I'm sure every team's goal is to win as many races, finish as high up as possible in the championship, basically. Do all that while having a fun time and respecting the competitors as well. The Safe House are kind of interesting because they started the year so strong and then they kind of went off the boil a little bit, but then they're back and Safe House looking strong. Where do they go from there? I don't know which Safe House will turn up. My predictions for Safe House Racing is that they're going to maintain that front of the mid-pack position. Nasi and Thomas, good for a top 5 finish. Vâng, và như vậy là một chút phỏng vấn ngắn, một clip ngắn mô tả về đội đua Safe House Racing của hai tay đua Miko Nasi và Josh Thomas. Và xin một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến với những ai còn đang đồng hành với chúng tôi trong mùa giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ 2 và vòng đấu thứ 6. Như vậy là sau 2 tuần tạm nghỉ, chúng ta vừa kết thúc 3 vòng đua phân hạng. Vòng đua thứ nhất, vòng đua thứ 2 của chặng đua thứ 6 trong khuôn khổ 8 chặng đua mùa giải lần này. Trường đua chúng ta đã đua đó là trường đua Circuit de la Sa, hay còn gọi là trường đua Le Mans ở Pháp, với thể thức xe đua rất quen thuộc, bánh trần ER01 trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới, lần đầu tiên xuất hiện tại One Championship. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG, cùng với fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Tôi là Thế Hiển đến từ SUM và rất hân hạnh được đồng hành với quý vị trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. Và hãy cùng nán lại thêm một chút nữa để có một số ít phỏng vấn nhẹ nhàng đến từ tay đua Miko Nasi. Actually, yeah. I mean, it should have been
fighting for the win in race 1, I think, and fighting for third in race 2. But yeah, obviously it Tiêu didn't end up của that Mikoshi way. đó là Race 1, đấu cho vị trí đầu tiên ở cuộc đua thứ nhất và vị trí thứ 3 ở cuộc đua thứ hai. Then when Nakib got through and I was hoping to get past Aaron, we were side by side at the beginning of the Porsche curves, and I think we were going too wide. Có vẻ như Mikoshi là một trong những tay đua khá không may mắn vào những khúc cua cuối, đặc biệt là những thời điểm cuối cùng của cuộc đua khi anh đưa xe cạnh tranh với các tay đua khác và bị gạt ra khỏi trường đua. Race 2 was nice start again. Unfortunately, we had contact with Luke at the start that dropped me back a tiny bit. Then I think I lost the race when Kalen had a really slow pit entry in front of me, and then I got to slow down myself on my second lap out of the pits, which dropped me out of contention for the battle with top 3. Well, we know you guys have the ability to be up at the front. Of course, you are the winner of the round 5 kind of title per se. But coming into the last 2 rounds, once again we have the usual E1 curveballs. We've got the Lotus 49s next week. How are you approaching that race weekend? I mean, do you think that's a good round for you guys to collect some points or even potentially be up on the podium once again? Yeah, hopefully next round will be good. We won't have to. Và cùng đến với những cái vòng đua tiếp theo, vòng 7 ở Monza. Thì Mikoshi cũng hy vọng là anh có thể lọt vào trong được podium để có thể có cho mình những điểm số tốt hơn. Well, congratulations, and we'll see you next week. Thanks, Daniel. Thanks, guys. All right, we have time for one more interview, Alex. Let's go ahead Và and vẫn speak còn to thời gian Luke để Bannister. chúng ta He có finished thêm một 9th in cuộc race phỏng vấn 1, ngắn nữa, đó là tay much đua better Luke race Bannister. 2, finishing in P4. Yeah. Hey, Luke. Just congrats on the race. I think you finished P4 in race 2. But first of all, we saw you in that battle with the two Xin team chúc mừng anh flashcards, về and đã you dropped hoàn back thành. quite suddenly right after the pit stops. What happened there? That was in race 1. So we went Vị trí thứ 4 trong cuộc đua thứ entry, hai, I nhưng think mà Nakib came trước in đó very late ở and then he cuộc braked. đua đầu tiên, Nakib or Kalen? I think it was sao Kalen. lại anh này có thể He came in very là late and he braked early. I think I had to look at the replay and he was about có cái một pit stop 60 khoảng kilometers down 47 from what giây. other cars were doing at that point. So I hit the side of him a little bit. Trước khi vào pit thì tôi đã went có over the một gravel and got a 40-second stop go. So tôi đã có một số va chạm nhẹ với Kalen Chin và không kiểm soát được tốc độ khi vào pit và bị phạt 40 giây ở lại trong pit. Yeah, race 2 was I got to slow down the exit of turn 3. Ở trong race cuộc đua thứ hai thì tôi có một have to give up a second and a half. một pha vi phạm vạch đua của lề đường. At least you're honest about it. Và như vậy tôi phải dừng lại khoảng 0,5 tới 1 giây. Và như vậy là tôi sẽ tốc lại rất khá xa phía sau. Alright, let's go and take a look at the highlights. Và chúng ta hãy cùng đến với highlight của cuộc đua thứ hai. So race 2 again, interesting Cuộc start đua thứ hai there. bắt đầu với một pha va chạm từ những tay đua phía sau. Ngay sau đó Kalachin bứt tốc lên, vượt lên phía trên cuộc đua. Và ngay sau đó nữa thì hai tay đua của đội đua Flash đã lấy lại lợi thế. Thì Mohammad Alif và Mohammad Ibrahim vượt lên. Và hầu như là hai tay đua này coi như đây là một buổi tập chứ không phải là một buổi đua. Và 1-2 dành cho Flash, 3-4 dành cho And here are the results, the official results from race 2. dành cho Ibrahim in như vậy là chúng ta có with his teammate in kết quả ở P2, cuộc đua thứ his hai. number is in purple, 27 points because Như he đã got được trình the bày. fastest lap, and he is going to need as many points as he can get because I'm sure he's down on the overall championship points. And here Và chúng ta we cùng have đến it. với The kết quả overall của results cuộc đua ngày hôm nay. from round 6. It is Alif Hamilton. He is back on top. Mohammad Alif Our và reigning E1 champion 51 điểm, with Josh 51 Movian points. 33 Josh điểm, Cohen Mohammad with Ibrahim 33, 32 Mohammad điểm, Ibrahim Nakib Aslam still 31 in the điểm, top 3 Kalen despite Chin not being 21, able to Luke start in Bannister race 20, 1. Michael Nassi 17, Kalen Dominic Chin Ang 17, rounding out Aaron the Lim top và 5. Freddie Ang 16-16. All right, so the championship fight is going to be extremely interesting, and that's going to be a lot Và of what từ we're đây going to cho talk đến khi kết about thúc next
Giải đua mùa giải ngày hôm nay thì chúng ta còn 2 cuộc đua nữa và cuộc cạnh tranh cho Championship chức vô địch cá nhân lẫn chức vô địch đồng đội vẫn đang rất là gay cấn và hấp dẫn. Và sau đây chúng ta cũng đến với Andrea Amanda đến với một vòng đua của tuần sau. The Monza Combined Circuit in Italy. Italy. The track will be bringing back the high speed and steeply banked oval. Và ở vòng đua Monza này chúng ta sẽ sử dụng layout cũ với 10 km chiều dài đường đua. Và sử dụng một chiếc xe rất đặc biệt, đó là chiếc Lotus 49 để cho các tay đua có thể vượt qua các vòng đua này. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong cuộc đua tuần sau 8 giờ tối thứ Tư. Và xin một lần nữa được cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã cùng đồng hành với vòng 6, chặng 6 của giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ 2. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Và một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến với quý vị và các bạn. Well, there's only 2 rounds to go, and it's one of the last few curveballs we can throw their way. Tôi là thể hiện rất hân hạnh được đồng hành với quý vị và các bạn với vai trò bình luận viên trong ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại. So here we have it, the official overall championship standings after 6 rounds of racing, and I was wrong. It's still Mohammed Ibrahim in P1. Josh Perwin is only a few points behind. That gap has still maintained. Alif Hamilton gaining quite a few, being the overall round 6 winner. But we are really going to go down to the wire. Who is going to navigate the Lotus 49 best? Only 1 week away from finding out. It's Nakib Aslan in P4, Kalen Chin in P5, Miko Nasi in P6, Luke Bannister, Josh Thomas, Inigo Anton, and Dominic Ang in P10. Up next, we have the team standings. And no surprises there, it is Team Flash after their 1-2 performance in Race 2 with 411 points. They are miles ahead of P2, which is Black Arts Racing, followed by Safehouse, Stratos, and Black Wolf DROS Wave Racing in P5. All right, so 2 rounds to go. A lot of curveballs coming their way. Different cars, different tracks. We also have double points on offer for the last round. Championship's wide open. Yeah, championship's wide open. But you got to feel that Josh Perwin got out of jail a little bit today. The pace wasn't really there for him. He needs to come back strong in the next race. You know, it's a completely different car. It's fixed setup. It's what crazy track to drive on as well. So Josh needs to be strong there. Well, all of our drivers have exactly 1 week to prepare for this exciting track and exciting car. We will be back live at the normally scheduled time of 9 p.m. next Wednesday on the EGG Network. Don't forget to check out our website, EGG Network, as well as our Facebook page, the E1 Championship, to catch our live stream and stay up to date with the latest updates. My special thanks to the crew, Alex and Amo in the commentary box. It's all from him, it's all from us. We'll see you next week.